chương 45 đến chương 79, tiếp phần trước. Tuyết Vũ nghĩ đến cảnh ngủ chung với Lục Phong, làm sao đây hồi hộp quá. Tắm không nổi nữa. Dù sao cũng phải cho anh ấy một ám hiệu, cửa không có khóa. Lục Phong, lấy hộ em cái khăn với. Được. Lục Phong lấy chiếc khăn trong tủ. Liệu anh ấy có vào rồi trở nên thô bạo? Trời ơi, mình đang nghĩ gì thế này? Tuyết Vũ, anh để khăn trong cái giỏ trước cửa. Tuyết Vũ nghĩ, Lục Phong đúng là đồ ngốc. Em tắm xong rồi. Sao mình có cảm giác Tuyết Vũ có vẻ không vui nhỉ? Tuyết Vũ, em bảo anh không nằm đất nữa, là bảo anh ngủ ở phòng đọc sách bên cạnh sao? Anh sợ mẹ em nữa đi phát hiện. Tuyết Vũ trùm kín chăn lại, Lục Phong, đúng là đồ ngốc thật mà. Ủa, là sao ta? Điện thoại để trên tủ giường reng lên, đã giờ này rồi mà còn ai gọi thế? Lục Phong bắt máy, Tuyết Vũ, mai tới công ty. Tập đoàn quyết định sẽ tiến hành kỷ luật cháu. Chuyển cảnh đến sáng hôm sau trong công ty Kỷ Thị. Bà nội Tuyết Vũ đập một cái rầm lên bàn. Tuyết Vũ, tuy rằng ngày trước ông nội gả cháu cho một người như vậy cũng không phải xứng lắm. Nhưng con cũng không thể vì đạo phòng tòng phu mà làm hại đến danh tiếng Kỷ gia được. Con làm gì sao? Con dám lý sự. Kỷ Hữu Dung khóc, bà ơi, bà đừng giận quá, cháu cũng không ngờ Tuyết Vũ lại là người như vậy. Tuyết Vũ nhớ lại tối qua Lục Phong bảo, ngày mai anh cần đi gặp một người, không thể đi cùng em được. Dạ, không sao, anh không phải lo. Em phải tự tin vào chính mình, chẳng có vấn đề gì là không giải quyết được cả, vẫn còn có anh đây. Anh tin tưởng em thế sao? Đương nhiên là thế rồi. Phải rồi, lúc đi thì mang cái này theo. Nhà họ Kỷ này cũng quá đủ rồi. Hữu Dung vừa khóc vừa nói, Kỷ Tuyết Vũ, chị quyến rũ đàn ông, phá hoại hạnh phúc vốn thuộc về tôi. Nhưng chị cũng không thể làm tổn hại đến lợi ích của nhà họ Kỷ chứ. Kỷ Hồng Vũ bảo, đây có tin tức về việc vợ chồng trục trặc. Kỷ Tuyết Vũ, có cô thật này. Hữu Dung, vẫn còn có cháu là vẫn rõ những điều đó, bà sẽ làm chủ cho cháu. Tuyết Vũ, dừng lại tất cả các hoạt động ở công ty của cháu ngay lập tức. Bà, chỉ mấy lời nói và vài dòng nước mắt từ một phía của Hữu Dung, mà bà đã định tội cháu. Cũng quá buồn cười rồi đấy. Nước mắt của Kỷ Hữu Dung từ lớn tới bé chỉ cần muốn là có thể chảy, thật chẳng có tí giá trị nào cả. Chỉ có ở trước mặt bà là kéo được ít thương hại mà thôi. Bà xem thái độ của chị ta kìa, với cháu thì không nói, nhưng sao có thể cư xử với bà như vậy? Kỷ Tuyết Vũ, cháu có thái độ với trưởng bối như thế này sao? Cháu Kỷ Tuyết Vũ, đã kết hôn rồi, chồng cháu cũng chỉ có một người là Lục Phong. Cô nói tôi cướp đàn ông của cô. Đừng nói là Lục Thiếu Thượng Hải nhé. Đúng vậy. Nếu không do chị quyến rũ Lục Thiếu, sao anh ấy có thể không thèm nhìn tôi? Tuyết Vũ cười, Lục Thiếu thích cái gì ở cô chứ? Thích cô ở chỗ ngực to não bé sao? Hay thích cô ở chỗ giàu kinh nghiệm với đàn ông? Chị nói lung tung gì thế? Chúng tôi đã nói chuyện với nhau từ lâu rồi. Lục Phong đẩy cửa bước vào gõ gõ, xin lỗi, tôi tới muộn. Lục Phong, không phải anh có việc sao? Không có gì quan trọng bằng việc của em. Mấy người ở đây, ai cũng chưa gặp Lục Thiếu bao giờ, nhưng tôi có vị này là quản gia nhà họ Lục. Nghiêm chính quản gia Lục Phong vừa gọi tới nói, cô Kỷ Hữu Dung, Lục Thiếu đã nói, nếu cô còn dám dùng cái danh bạn gái của cậu ấy đi lừa người khác, cậu ấy sẽ kiện cô tội phỉ báng, lúc đó trên đầu đề các báo sẽ là ảnh của cô. Bà ơi, cứ coi như Lục Thiếu không thích cháu, thì Kỷ Tuyết Vũ kia cũng quyến rũ đàn ông, cũng đều đáng bị phạt. Lục Phong anh bị cắm sừng mà còn nói giúp người ta, cười chết thôi. Cô Kỷ Hữu Dung, cô còn làm nhục Kỷ Tuyết Vũ và Lục Phong nữa, thì cũng sẽ gặp luật sư tội phỉ báng đó. Và cũng có thể kiện cả Kỷ gia nữa. Kỷ Hồng Vũ níu vai Kỷ Hữu Dung, không phải, chúng ta nói chuyện tử tế nào. Hữu Dung, mau xin lỗi đi, đừng đắc tội với Lục gia. Lục Thiếu sao có thể là bạn của một thằng phế vật như Lục Phong kia chứ? Nói không chừng là hắn tặng Kỷ Tuyết Vũ lên giường Lục Thiếu rồi, đổi lấy tiền tài và danh lợi. Quản gia liền tát Kỷ Hữu Dung một cái sưng đỏ cả mặt. Ông là cái thá gì mà dám đánh tôi? Cô không chỉ làm nhục cô Kỷ, mà còn làm nhục Lục Thiếu. Tôi chỉ nói sự thật, cô ta chỉ là một kẻ phiền. Quản gia lại tát cho Kỷ Hữu Dung một cái nữa. Kỷ Hữu Dung ôm mặt khóc, ông dám. Cô Kỷ đây vẫn nên có chừng mực thôi, cái miệng hại cái thân đấy. Bà ơi, bà đứng nhìn người ngoài bắt nạt cháu sao? Quản gia nghiêm chính, ông đánh người của Kỷ gia một cách bừa bãi, có phải quá đáng lắm không? Bà không dạy được cháu mình, thì tôi dạy thay thôi ấy mà. Chuyện nhà họ Kỷ không đến phiên người ngoài nhúng tay vào. Bà Kỷ đúng là vẫn còn nguyên khí phách năm đó. Phòng đơn thông báo kiện này bà cứ nên cầm lấy trước đi. Ngày mai chúng tôi sẽ đệ đơn kiện Kỷ Hữu Dung lên tòa. Kỷ gia cũng sẽ nhận được phiếu triệu tập của tòa nhanh thôi. Bà nội Kỷ Tuyết Vũ thở không nổi, bây giờ mà nhận phiếu triệu tập từ tòa, lại còn Lục gia kiện nữa. Giá cổ phiếu chúng ta chắc chắn sẽ tụt dốc, danh dự cũng sẽ bị ảnh hưởng lớn. Tuyết Vũ kéo tay Lục Phong,
Em cũng là người nhà họ Kỷ, làm thế này có quá đáng lắm không? Lục Phong lấy tay xoa đầu Tuyết Vũ, em thiện lương quá rồi, lần này anh phải cho nhà họ Kỷ ăn quả đắng mới được. Nhưng mà, Nghiêm tổng quản, thôi bỏ đi, tôi và Tuyết Vũ cũng là người nhà họ Kỷ. Kiện Kỷ thị thì đúng là sẽ gây ầm ĩ đấy. Kỷ Hữu Dung liếc nhìn qua Lục Phong nghĩ, quả nhiên vẫn có ý với mình, chắc chắn là đố kỵ với mình nên mới bỏ cuộc. Chi bằng bồi thường thì chỉ cần một mình Kỷ Hữu Dung cũng được. Kỷ Hữu Dung quỵ xuống, sao thế được, tôi kiếm sao được chừng đó tiền. Ôm lấy chân Lục Phong khóc, trước đây điều do tôi sai. Xin anh bỏ qua cho tôi cũng chỉ là một tên phế vật trong miệng cô, sao có năng lực giúp cô được. Kỷ Hữu Dung quay sang Tuyết Vũ kéo tay, chị Tuyết Vũ, chúng ta là chị em mà, giúp em đi. Tuyết Vũ nhìn Lục Phong, chuyện này. Tuyết Vũ rụt tay lại, tôi cũng chưa từng gặp Lục thiếu bao giờ, sao giúp cô được. Hữu Dung khóc nức nở, vậy tôi sống làm sao? Các người đều thật nhẫn tâm. Nghiêm quản gia nói, cô Tuyết Vũ, lòng thương hại nên để cho người biết cảm nhận được nó. Tôi tự bạt tai mình 100 cái, tôi là đồ đáng chết, tôi không nên nói linh tinh. Xin Lục thiếu hãy tha thứ cho tôi đúng là tội đáng muôn chết. Phiền Nghiêm quản gia đếm chỗ còn lại Kỷ Hữu Dung, tôi và Tuyết Vũ đi trước. Vâng. Hai người đi thong thả. Bà thật sự không cản sao? Tên Lục Phong đó và Kỷ Tuyết Vũ đều coi bà không ra gì. Đủ rồi. Các cháu nếu còn trèo lên quan hệ với ai được như Kỷ Tuyết Vũ và Lục thiếu Thường Hải kia, thì cũng có thể coi ta như vậy đấy. Nhưng mấy đứa chỉ biết đấu đá lẫn nhau, việc cần làm thì không ra hồn. Chỉ biết gây phiền phức cho bà già này, tự kiểm điểm cho ta đi. Chuyển cảnh đến mấy ngày sau, trong phòng làm việc của Tuyết Vũ, công việc hôm nay cuối cùng đã xong rồi. Tuyết Vũ, tan làm chưa? Vừa định trả lời thì điện thoại reng lên. Tuyết Vũ bắt máy. Alo, Tuyết Vũ mẹ trúng thưởng lớn rồi, mau gọi cả Lục Phong tới cửa hàng giúp mẹ rời cái sofa nào. Mẹ, có thể bảo nhân viên vận chuyển làm không? Việc này mà cũng thương thằng danh Lục Phong ấy sao? Nó ăn không của nhà họ Kỷ, thì cũng phải bắt nó làm nhiều lên chứ. Các cô cậu đừng đụng vào, xước mất cái sofa da cá sấu của tôi bây giờ. Xin lỗi. Xin cô ký vào đây ạ. Đừng có lằng nhằng, mau bảo nó qua đây, mẹ sắp mệt chết rồi. Lục Phong, anh có thể qua cửa hàng giúp mẹ chuyển cái sofa trúng thưởng không? Trúng thưởng? Chuyện tốt thế, anh đi ngay đây. Vậy hôm nay em tự về nhà, anh không cần vòng loại đón em đâu. Dạ. Lục Phong nghĩ, cơ hội trúng thưởng này có hơi quá trùng hợp không nhỉ? Chuyển cảnh lúc Tuyết Vũ tan làm bước ra khỏi công ty Kỷ thị. Tuyết Vũ thở dài, làm sao để mẹ có thể đối xử với Lục Phong tốt hơn đây? Có một chiếc xe dừng lại trước mặt Tuyết Vũ. Chị dâu, em là Tiểu Thiên. Anh Phong bảo em tới đón chị về. Tuyết Vũ nghĩ, Lục Phong anh ấy thật là cẩn thận. Tiểu Thiên, cảm ơn cậu nhé. Anh Phong bình thường cũng đối xử rất tốt với em, chị dâu khách sáo rồi. Vương Đằng thấy xe Tuyết Vũ đang trên đường về nhà thì bảo đàn em ra tay. Một chiếc xe màu đen đâm ngang hông chiếc xe màu trắng chở Tuyết Vũ. Tuyết Vũ người đầy vết thương bỏ ra, Tiểu Thiên, cậu có sao không? Em bị kẹt rồi. Tiểu Thiên, chị kéo em ra ngay đây. Tiểu Thiên đau đớn, không được. Vậy chị sẽ gọi xe cứu hộ tới. Chị dâu, chị mau tìm chỗ nào trốn ngay đi, có người muốn hại chị. Chị gọi xe cứu hộ cho cậu trước đã. Từ từ, cậu cố gắng lên. Do va chạm lúc nãy điện thoại cũng hư. Có một đám người tiếng lại Tiểu Thiên, chết tiệt. Anh Đằng, không thấy Kỷ Tuyết Vũ. Vương Đằng vẻ mặt tức giận, phế vật, tiếp tục tìm cho tao. Anh Đằng, gã lái xe của Kỷ Tuyết Vũ bị kẹt dưới xe, chắc một đứa con gái như cô ta cũng chẳng chạy được bao xa. Đi xem hắn ta nào. Nói, cô gái trên xe này đâu rồi? Cô gái nào? Đại ca, phiền anh gọi hộ tôi chiếc xe cứu hộ được không? Vương Đằng dùng chân đá mạnh vào đầu Tiểu Thiên. Đừng có giả ngu với tao, mày là người của thằng Lục Phong kia, đừng làm như tao không biết. Đàn em mồi thuốc. Nói, Kỷ Tuyết Vũ đâu? Tiểu Thiên phun nước bọt vào mặt Vương Đằng. Anh Phong là người mà chúng mày có thể chọc vào sao? Tao thấy chúng mày sống hơi lâu rồi đấy. Vương Đằng lấy khăn lau mặt, một thằng ở rể thì có cái gì mà tao sợ, một thằng tiểu đệ như mày mà cũng to mồm nhỉ. Vương Đằng lấy điếu thuốc chăm vào mặt Tiểu Thiên, miệng nói được thì mình cũng phải cứng. Mày có định giết tao đi nữa, tao cũng không phản bội anh Phong. Người anh em trông mày cũng đáng thương, chi bằng để tao giúp mày ra nhé. Chỉ là chân mày bị đè không đúng chỗ. Hay tao chặt đứt nó đi, vậy là có thể cứu mày ra rồi. Không có thuốc tê. Mày nhịn đi nhé. Tuyết Vũ núp gần đó, làm sao đây, mình nên làm sao đây? Khốn kiếp. Mày có giỏi thì giết tao đi. Giết tao đi. Tiểu Thiên. Mình phải ra mặt thì mới cứu được cậu ấy. Quả nhiên là một thằng đàn ông, vậy để tao giúp mày nhé. Một thằng đàn em cầm cưa tiến lên. Tuyết Vũ ném một viên đá vào mặt tên cầm cưa. Vương Đằng. Dừng tay. Cuối cùng cô cũng xuất hiện. Chị dâu. Sao chị còn chưa chạy? Vương Đằng nắm hai tay Tuyết Vũ lại,
Hôm nay tôi sẽ không bỏ qua cho cô dễ dàng đâu. Anh định làm gì? Vương Đằng xé áo Tuyết Vũ, cô có kêu rách cổ họng cũng không ai cứu cô. Vương Đằng tao giết mày, Lục Phong dùng ván trượt bay đập lên đầu Vương Đằng. Tuyết Vũ không sao rồi, em đừng khóc. Tuyết Vũ dịnh tay Lục Phong nói, Tiểu Thiên, mau cứu Tiểu Thiên. Em yên tâm đi. Lục Phong đây là chính mày tự dâng tới cửa đấy, hôm nay tao sẽ chỉnh đốn cả mày một thể. Vừa lúc cho mày thằng Tiểu để đi cùng. Vương Đằng mày đúng là một thằng bị ổi. Anh Phong, hai người mau chạy đi, kệ em. Vương Đằng đấm đầu Tiểu Thiên, lấy dao kề cổ nhấn mạnh, nói ít thôi. Vương Đằng dùng chân đạp đầu, Lục Phong, đàn em hay vợ, mày chọn một đi. Tao thấy mày nên chọn đàn em, vợ mày thì cứ để tao chơi chán rồi tao trả. Tuyết Vũ rất sợ lúc này đang đứng sát Lục Phong. Vương Đằng cười, Lục Phong, tao xem mày còn làm cái gì ngáng đường tao nữa, hại tao khổ sở như vậy. Vương Đằng, tao đếm đến 3, mày phải chủ động thả Tiểu Thiên ra. Vương Đằng cười lớn, mày bảo tao đầu hàng ấy sao? Mày nghĩ tao sẽ nghe mày? Tao thấy chỗ này của mày có vấn đề rồi. Lục Phong đưa 3 ngón tay lên. 3. Vương Đằng đạp đầu Tiểu Thiên. 2. Mày diễn trò đã đủ chưa? Làm nó cho tao. 1. Thì có một đoàn xe màu đen từ nhiều hướng kéo tới, dừng trước Vương Đằng và đám người của hắn. Trời ạ, nhiều người thế này cơ à? Chuyện gì thế này? Phong thiếu, lão nô tới muộn ạ. Lục Phong, mày rốt cuộc là ai? Phong thiếu, những người này đã bị bắt lại rồi, xử trí như nào? Chúng bay thả tao ra, biết tao là ai không? Lục Phong nói, thả hắn ra đi. Tao đương nhiên biết mày là ai. Tiếc là, mày không biết tao là ai. Lục Phong, tao không quan tâm mày là ai. Muốn chết thì chết chung. Lục Phong đá một phát vào vai Vương Đằng. Vương Đằng ôm tay đau đớn, tay của tao. Thủ đoạn hèn hạ cũng chỉ thế này mà thôi. Bây giờ đưa Tiểu Thiên đi bệnh viện cấp cứu ngay. Yên tâm đi ạ. Xe cấp cứu cũng tới đưa Tiểu Thiên đi. Lục Phong quay lại nhìn Tuyết Vũ. Tuyết Vũ, em có bị thương không? Lục Phong, sao lại xảy ra chuyện đáng sợ này? Đừng sợ, anh đã ở bên cạnh em rồi, không ai có thể làm hại em được. Nhưng mà, hình như em đã làm hại Tiểu Thiên. Không sao, Tiểu Thiên nhất định sẽ không sao. Lục Phong ôm lấy Tuyết Vũ. May mà em không bị thương, nếu không, anh sẽ khiến nhà họ Vương trao đảo. Lão Hủ ho nhẹ, làm phiền hai vị một chút, có chuyện gấp. Vương Đằng mà chúng ta bắt được chỉ là kẻ thế thân. Lục Phong hỏi, phán đoán dựa vào đâu? Cổ của hắn có vết sẹo phẫu thuật thẩm mỹ. Anh rốt cuộc là ai? Sao lại giả làm Vương Đằng? Tao là ai có quan trọng không? Lúc tao xảy ra sự cố gương mặt đã bị phá hủy. Chỉ cần cậu sửa mặt thành mặt của tôi, thay tôi làm việc, cho cậu 30 tỷ. Đây sẽ là tiền cọc. Lục Phong mà có quan hệ với bất động sản Phong Vũ và Lục gia ở Thượng Hải. Vậy vụ mua bán này không đáng à? Tôi sẽ khiến cậu thấy đáng. Lục Phong túm cổ áo Vương Đằng giả. Rốt cuộc chúng mày định làm gì? Mục đích của anh ta, bây giờ đã đạt được rồi. Ý của anh là gì? Cô Kỷ, không phải vội, đợi chốc lát cô sẽ biết ngay thôi. Tao đã cài vào người Kỷ Tuyết Vũ một quả bom mini, nếu muốn cô ta sống sót thì thả tao ra. Vương Đằng giả lấy trong người một ống kim tiêm vào cổ Lục Phong. Thấy thế Tuyết Vũ và Lão Hủ hoảng hốt. Quả nhiên Tuyết Vũ chính là nhược điểm của mày. Mày tiêm vào người tao cái gì? Yên tâm đi, chỉ là một loại thuốc mê mới được sáng chế, khiến mày ngủ một giấc mà thôi. Cố chủ yêu cầu, hiện tại chưa giết mày được. Bây giờ, tao sẽ biểu diễn cho tất cả một tiết mục ảo thuật. Hỏng rồi. Là pháo khói. Mau bắt hắn lại. Phong ca, anh nên đi bệnh viện. Đừng quan tâm đến tôi, bảo vệ Tuyết Vũ. Đáng chết, không có tí sức nào. Người đâu? Tên vừa nãy chạy rồi. Vương Đằng giả chạy đến chụp thuốc mê Tuyết Vũ. Lục Phong, tao mang Kỷ Tuyết Vũ đi đây. Đáng ghét. Dùng tay đấm xuống đường. Vương Đằng. Đều do lão nô thất trách, nếu không cô Kỷ cũng không bị bắt đi ngay trước mặt. Không phải lỗi của ông. Tôi nhất định sẽ cứu được Tuyết Vũ về. Khiến tên Vương Đằng phải trả giá. Điện thoại Lục Phong reng lên. Anh Lục Phong, thế lực phía sau Vương Đằng không dễ tra. Anh đừng có hấp tấp đi cứu chị Tuyết Vũ, quá nguy hiểm. Em sẽ đi tra tất cả những chỗ ở của Vương Đằng. Tử Hàm, anh xin được giải trừ lệnh cấm cấp SS. Tuyết Vũ tỉnh lại, đây là đâu? Sau đầu mình đau quá. Cô Kỷ, cô đã tỉnh rồi sao? Anh mau thả tôi ra, các người đang phạm pháp đấy. Yên tâm, không sao đâu, nói gì thì tôi bây giờ cũng là Vương Đằng, phạm pháp thì cũng là hắn ta mới đúng. Vương Đằng già đẩy Tuyết Vũ vào thang máy. Ấn tần 87. Tuyết Vũ hỏi, anh cho rằng Vương Đằng tìm một kẻ thay thế để gánh tội. Nhưng mà bây giờ tôi giống hệt Vương Đằng mà. Vương Đằng lợi dụng anh, khi mà hắn cảm thấy có nguy cơ thì sẽ không bỏ qua cho anh đâu. Ồ, cô nói cũng có lý đấy nhỉ, vậy bây giờ tôi nên làm thế nào? Chỉ có tôi mới giúp được anh thôi, có tôi ở trong tay, Vương Đằng sẽ không dám làm gì anh đâu. Thang máy tới tầng 87.
Vương Đằng giả đẩy Tuyết Vũ ra. Xin lỗi, có lẽ cô đánh giá cao giá trị bản thân rồi. So với việc cô chỉ biết nói suông, vẫn là tiền tươi thóc thật bày ra trước mắt hấp dẫn hơn. Tuyết Vũ nghĩ, chết tiệt, tên điên này chỉ biết có tiền thôi. Vương Đằng cười, làm tốt lắm. Phần tiền còn lại đều ở phía sau, cậu đi lấy đi. Đằng ca quả nhiên giữ chữ tín. Lần sau có vụ lớn nào nhớ chiếu cố tiểu đệ này nhé. Đừng chạm vào tôi. Khốn kiếp. Vương Đằng hôn lên mặt Tuyết Vũ, kêu cái gì mà kêu. Bây giờ cô chỉ là đồ chơi của tôi thôi. Bây giờ cô nghe lời một chút thì sẽ đỡ khổ hơn, tôi vui thì sẽ khiến cô dễ chịu hơn đấy. Tuyết Vũ dùng gót dẫm giày Vương Đằng, cút đi. Vương Đằng dùng tay tát vào mặt Tuyết Vũ, muốn chết à? Tuyết Vũ văn lên giường, xem ra cô thích mạnh tay rồi. Hôm nay tôi nhất định phải dùng cái đó dạy dỗ cô. Tôi còn muốn quay clip cô với tôi, rồi gửi Lục Phong, cho hắn xem vợ hắn dưới thân dưới của tôi sướng đến cỡ nào. Vương Đằng dặn đàn em, chốc nữa nếu có người xông vào thì bắn ngay cho tôi. Lục Phong, vợ mày đang trên giường tao bảo rên mấy tiếng cho mày nghe nhé. Đây là cái bẫy. Lục Phong đừng đến. Lục Phong, mày không vào đây được đâu, đây chính là nơi có an ninh bảo mật nhất Long Thành. Vậy để tao xem tao có bản lĩnh ấy không nhé. Vừa nói dứt câu có một chiếc máy bay tư nhân, đâm vào phá cửa kính. Tên nào không có mắt lái máy bay vào đây? Chẳng lẽ là... Hello, lại gặp mặt rồi, Vương Đằng. Nơi an ninh bảo mật cao cấp nhất Long Thành mà vào được sao? An ninh cao cấp. Không chịu được một cú. Chẳng lẽ mày đã điều quân chi viện cấp S của họ Lục? Trước đó vài giờ, anh Lục Phong đề nghị ứng quân chi viện cấp S của Lục gia đã bị từ chối rồi. Lục Phong dùng tay đập vào đầu xe, những lão già đó chỉ đợi lúc này để ngáng đường. Lão Lưu, đi tập hợp người. Lão Nô sẽ đi làm ngay đây. Trở về hiện tại, Vương Đằng, chi bằng mày đoán xem, tao mang bao nhiêu người tới đây. Mày nghĩ tao sợ chắc? Cho dù mày xong được vào đây thì thế nào? Tiểu mỹ nhân của mày, vẫn còn trong tay tao. Lục Phong, mau đi đi, bọn họ có súng bắn tỉa. Ra tay đi. Tay súng số 1 vào vị trí, bắn chết mục tiêu ngay lập tức. Báo cáo, mục tiêu bị máy bay cản mất tầm nhìn. Tầm nhìn bị hạn chế, không thể bắn. Lên cho tao, ai bắt được Lục Phong, tao sẽ cho 2 tỷ. Hai người xông lên thì bị Lục Phong đấm vào mặt, người kia bị đá vào chân. Bắn đi, bắn cho tao. Chính là lúc này Lục Phong đẩy tên đàn em của Vương Đằng. Tao chống đạn rồi. Lục Phong phủi phủi tay, người của tao đã vào vị trí rồi, ai còn dám lên không? Vương Đằng thấy bên Lục Phong cũng có lính bắn tỉa, liền trốn một bên bảo rút cho tao. Vương Đằng, mày vẫn còn tay súng chứ? Có gan thì bắn thẳng vào đầu tao đây này. Lục Phong, anh đừng làm trò gì ngu ngốc. Vương Đằng cười lớn, Lục Phong quả nhiên là một thằng ngu, tay súng nhắm bắn ngay đây. Sao không có chuyện gì xảy ra vậy? Trước đó vài giây Tử Hàm nói với Lục Phong thuốc mê đã được tiêm vào. Tay súng bắn tỉa đã vào trạng thái hôn mê sâu rồi. Vương Đằng kéo đầu Tuyết Vũ, tao không có được Kỳ Tuyết Vũ thì người khác cũng không có được. Lục Phong, tao sẽ để mày tận mắt nhìn thấy cô ta chết. Mày muốn tao làm gì thì mới bỏ qua cho Tuyết Vũ. Được thôi, tao muốn mày bây giờ quỳ xuống dập đầu với tao. Mày quỳ khiến cho tao vui, nói không chừng tao sẽ tha cho Kỳ Tuyết Vũ một mạng. Đám người của lão Lưu đá cửa vào, Phong thiếu gia, không thể quỳ. Lão Lưu. Vương Đằng bảo, còn ngây ra đó làm gì, chặn lại người của Lưu Vạn Quán cho tao. Lão Lưu nói, Phong thiếu gia cậu là người đại diện của Lục gia, cậu tuyệt đối không thể quỳ, Lục gia tuyệt đối không thể chịu nhục. Lục Phong, anh không thể quỳ, anh không thể vì em mà vứt hết tôn nghiêm của mình. Tao đã từng thề. Lục Phong tao, chỉ quỳ với trời đất và cha mẹ. Đã từng xé đơn ly hôn, nếu muốn để Tuyết Vũ không bị xúc phạm, tao càng phải sống mạnh mẽ hơn. Tuyết Vũ, đương nhiên là anh hy vọng em sẽ sống sót, tha thứ cho anh lần này phản bội lời thề nhé. Không. Lục Phong quỳ xuống, xin anh hãy thả Kỳ Tuyết Vũ ra. Vương Đằng cười lớn, xem kìa, trước mặt tao có một con chó nhà có tăng đang quỳ. Chỉ là, tao đổi ý rồi. Lục Phong, mày quỳ xuống cũng không cứu nổi cô ta đâu, mày sẽ phải đau khổ cả đời này. Vừa nói xong Vương Đằng đẩy Tuyết Vũ ra khỏi tầng 87. Lục Phong, tạm biệt. Thấy thế Lục Phong liền nhảy theo Tuyết Vũ. Phong thiếu gia, cô Kỳ. Do lão nô không bảo vệ được hai người. Kỳ quái, sao lại ấm thế là Lục Phong sao? Lục Phong, sao anh cũng nhảy xuống? Sao anh lại muốn chết chung với em? Anh là đồ ngốc. Tuyết Vũ, không sao, chúng ta đang bay. Vừa đúng lúc. Nếu không phải do mình kịp thời lái live cam đến thì đã mất mạng rồi. Về sau nhất định phải bảo anh ấy đưa mình đi ăn đồ ngon mới được, để bồi thường cho mình. Vương Đằng nhìn ra cửa sổ, chẳng lẽ hắn quỳ xuống cũng là kế nghi binh, để chờ live cam tới ứng cứu. Vương Đằng, mày thua rồi. Lưu Vạn Quán bảo người trói chặt Vương Đằng. Lục Phong, mày chống lại tao, rồi sẽ có người khiến mày chết không có đất chôn. Mày tốt nhất là thả tao ra.
Bằng không, cả Lục gia sẽ gặp tai ương. Nếu mày tặng Kỷ Tuyết Vũ cho tao, tao còn có thể cân nhắc khuyên người bên trên tha cho mày. Hy sinh một Kỷ Tuyết Vũ, đổi lại cả nhà họ Lục tồn tại và phát triển, cũng được đấy chứ. Lục Phong liền dùng chân đá vào mặt Vương Đằng, răng rơi lộp cộp. Lục Phong, mày là đồ không biết điều. Không biết điều là thằng cặn bã như mày đấy. Lục Phong, tao tuyệt đối sẽ không giao Tuyết Vũ ra. Lục Phong bẻ tay răng rắc, để người phía sau thoải mái qua đây, tao sẽ hầu tới cùng. Vương Đằng cười lớn, vậy mày chờ Lục gia tàn lụi đi. Lục Phong bảo người đưa Vương Đằng về Lục gia nhốt lại. Phong thiếu gia, lão nô đã điều tra Vương Đằng, nhưng người đứng phía sau hắn lại trốn rất kỹ. Thế lực phía sau Vương Đằng, rất có thể là Thương hội Giang Nam. Chuyện này, cũng không có chứng cứ xác thực, không thể chắc chắn. Lão nô sẽ cố gắng điều tra thêm, hy vọng sẽ bắt được kẻ hở của Thương hội. Lão Lưu, vậy tôi nhờ ông. Lục Phong, anh thật sự là thiếu gia Lục gia sao? Tuyết Vũ, em thấy anh là ai cơ? Tuyết Vũ nghĩ, bình thường Lục Phong ở nhà làm việc nhà, lại còn bị mẹ mình mắng rõ lâu. Nếu anh ấy thật sự là thiếu gia nhà họ Lục, sao có thể đồng ý nhịn nhục vậy được? Lục Phong ôm Tuyết Vũ hỏi, em nghĩ ra đáp án chưa? Tóm lại, trong tim em, anh là chính anh, em hy vọng anh có thể là chính mình. Em quên mất một thân phận quan trọng của anh rồi. Tuyết Vũ hỏi, thân phận gì? Anh là người đàn ông của em. Tuyết Vũ mặt đỏ như ăn ớt nói, chuyện này, em biết mà, chỗ này đông người, em về mới nói chứ. Bây giờ anh muốn em nói cơ. Đám người của Lưu Vạn Quán làm bộ không nghe, mọi người làm việc của mình đi chứ. Tiếp sau có cái gì thì cũng không nghe thấy. Vâng. Tuyết Vũ ôm cổ Lục Phong, anh là người mà. Vừa định nói một người đẩy cửa một cái rầm. Giọng hốt hoảng nói, chết rồi, Vương Đằng chạy rồi. Vừa nãy chúng tôi đang áp giải Vương Đằng thì có một người đi vào. Các vị tiểu ca, tôi tới đây đón ông chủ của tôi. Các anh chủ động thả người thì sẽ không bị thương. Ép người quá đáng, đừng nghĩ có thể cứu người ra. Mấy phút sau, cả đám nằm la liệt. Thế thân của Vương Đằng nói, còn chưa bắt đầu đã kết thúc rồi. Tôi không cho tiền để cậu cứu tôi. Tiền công cứu anh, Thương hội đã đưa rồi. Vương Đằng cười, quả nhiên, Thương hội sẽ không bỏ rơi tôi. Lục Phong, mày chờ nhận lấy cái chết đi. Lúc tôi tỉnh lại thì Vương Đằng đã mất bóng từ lâu rồi. Lưu Vạn Quán phất tay, mau truy bắt Vương Đằng ngay lập tức. Lục Phong kéo vai Lưu Vạn Quán nói, không cần. Nhưng mà, cứ thả cho hắn chạy sao? Hắn ta sẽ tự đưa mình tới cửa thôi. Chuyển cảnh đến bệnh viện Vương Đằng nằm. Bố, hôm nay con đã giáng một đòn cho Lục Phong, về sau chúng ta không cần phải sợ Lục gia nữa rồi. Hắn ta phải quỳ xuống hối lỗi với con. Con đã lấy lại khẩu khí cho tập đoàn Vương thị chúng ta rồi. Vẫn còn mặt mũi tranh công, mày biết mày đã làm gì không? Là Thương hội trọng dụng con nên mới cứu con ra. Là bố mày mặt dày với Thương hội, khổ sở cầu xin bọn họ phái người đi cứu mày thì có. Mày vốn không đụng được vào Lục gia. Không, con không tin, lần này rõ ràng là con thắng Lục Phong. Tát cho Vương Đằng một cái nói, về sau mày còn dám chọc vào Lục Phong nữa, tao coi như không có thằng con như mày. Bố, nếu bố muốn hướng về thằng Lục Phong như vậy, thì chịu hèn cả đời này đi, thế thì con cũng không muốn làm con bố nữa. Mày, bố làm sao thế? Bác sĩ, mau tới đây, bố tôi ngất rồi. Kết luận sơ bộ về bệnh nhân là bị tắc nghẽn cơ tim, đang phải cấp cứu, người nhà hãy chờ bên ngoài. Vương Đằng đấm vào tường, đây đều là lỗi của thằng Lục Phong. Đều do Lục Phong, hại bố nguy hiểm đến tính mạng. Chuyển cảnh đến mấy ngày sau. Nhân viên giao hàng tới. Tuyết Vũ nói, tôi đâu có đặc gì đâu. Lục Phong đi mua đồ ăn rồi, có phải đồ anh ấy mua không ta? Cũng không biết hôm nay anh ấy làm món gì ngon nhỉ? Đây là... Mẹ bị bắt cóc rồi. Có tiếng điện thoại reng lên. Anh là ai? Anh rốt cuộc muốn làm gì? Nếu muốn mẹ cô lành lặn sống sót trở về, thì một mình tới tìm tôi. Nếu dám báo cho Lục Phong, cô sẽ nhận được một ngón tay bị chặt từ mẹ của cô đấy. Tuyết Vũ cầm bức ảnh của mẹ mình trên tay run rẩy. Mẹ mình bị Vương Đằng bắt rồi. Mình phải đi cứu mẹ, nếu không thì không kịp mất. Mình có nên gọi cho Lục Phong không? Vương Đằng bảo muốn mẹ mình sống sót, thì hãy đi một mình. Phải chăng Vương Đằng cử người giám sát mình? Anh Đằng Kỷ Tuyết Vũ đang ấn điện thoại, rất có thể là đang báo cảnh sát. Anh Đằng, cô ta bỏ điện thoại xuống rồi. Báo cảnh sát. Thông báo cho Lục Phong. Cô ta không dám đâu, cô ta chỉ có thể qua đây tìm tôi thôi. Để cứu mẹ, mình chỉ có thể đi gặp Vương Đằng. Tuyết Vũ mở hộp trang sức ra, mình không thể ngồi đó chờ chết. Lấy một cây châm, Vương Đằng, tên khốn kiếp này, hãy chờ đó. Tôi nhất định sẽ cứu mẹ tôi ra. Tuyết Vũ bới tóc lên, Lục Phong, em xin lỗi. Rồi từ từ bước ra khỏi cửa. Cảnh chuyển đến chợ, lúc này Lục Phong đang đi chọn cá. Chú muốn mua cá gì? Chết rồi, quên không hỏi Tuyết Vũ hôm nay muốn ăn cá gì. Mua hay không? Không mua thì mau biến đi, tôi còn phải làm ăn. Kỳ lạ,
Sao điện thoại lại tắt máy, Tuyết Vũ đáng lẽ đang ở nhà chứ nhỉ? Vậy cho tôi một con cá chép. Lục Phong ngó sang thì thấy Vương Đằng đang chở Tuyết Vũ. Dừng lại. Tuyết Vũ. Sao em ấy lại lên xe của Vương Đằng? Tuyết Vũ nghĩ, hình như Lục Phong thấy mình rồi thì phải. Tên này bị điên sao? Sao đưa tiền mà không lấy cá? Lục Phong chạy hết nổi theo xe chở Tuyết Vũ. Đáng chết, Vương Đằng. Mình phải băm hắn thành trăm mảnh. Chuyện cảnh đến một nhà kho bỏ hoang. Vương Đằng lấy tay sờ mặt Tuyết Vũ, mặt mũi lầm lì thế này, cười một cái lên xem nào. Tuyết Vũ gạt tay Vương Đằng, mẹ tôi đâu? Không sao, tôi vẫn giữ lại mạng của bà ta. Chỉ là mẹ cô cũng đã có tuổi rồi, nếu không mau đưa đi viện, thì sẽ chết đấy. Anh muốn làm gì tôi, mới có thể bỏ qua cho mẹ tôi? Vương Đằng cười, cô Kỳ đúng là hiểu chuyện. Vương Đằng từ từ cởi áo Tuyết Vũ, thời gian không nhiều, cô Kỳ hợp tác nhé. Yên tâm, Lục Phong có tìm được đến đây, cũng phải mất 3 tiếng. Tuyết Vũ kéo áo mình lại, vậy, tôi ở lại, anh đưa mẹ tôi đi bệnh viện, có được không? Còn dám đưa điều kiện với tôi sao? Cô đang ở địa bàn của tôi đấy. Tuyết Vũ nghĩ, phải trì hoãn thời gian, cứu mẹ mình ra mới được. Tuyết Vũ dịnh vai Vương Đằng, tôi cũng đã ở trong tay anh rồi, cũng không chạy được đúng không? Với cả, tôi đã không chịu được cái tên, bất tài phế vật Lục Phong kia từ lâu rồi. Chỉ có Vương Đằng là người dũng mãnh, đáng để tôi dựa vào. Vương Đằng lấy tay sờ cầm Tuyết Vũ, em nghĩ thông rồi đấy sao? Cảm thấy tôi giỏi hơn. Lục Phong, sao so với anh được, anh ta du thủ du thực không nghề nghiệp, vốn chẳng có tư cách gì. Mẹ Tuyết Vũ kêu đau quá, cứu tôi với, ai cứu tôi với? Anh Đằng, bà già này sắp không qua khỏi rồi, có cần đưa đi viện không? Anh Đằng, anh đại nhân đại lượng, đưa mẹ tôi đi viện có được không? Tôi là người của anh rồi mà, anh đồng ý thả mẹ tôi đi. Vương Đằng lấy tay bóp mông Tuyết Vũ, Thanh Cao thường ngày đâu rồi? Hóa ra cô lại cũng quyến rũ thế này sao? Tuyết Vũ nghĩ, thật đáng ghét, mình phải lại nhịn tên lưu manh này. Vương Đằng bảo người đưa mẹ của Tuyết Vũ đi bệnh viện, chết ở chỗ này xui lắm. Tuyết Vũ nghĩ, chỉ cần mẹ mình được đưa đi viện, việc tiếp theo, mình sẽ không để Vương Đằng toại nguyện. Vương Đằng đẩy ngã Tuyết Vũ lên giường. Tuyết Vũ cầm cây châm giấu phía sau lưng. Kỷ Tuyết Vũ, cô đừng có bày trò, nếu không thì đừng trách. Mẹ cô có được đưa đi viện thật không còn phải dựa vào tâm trạng của tôi nữa đấy. Tuyết Vũ bảo anh Đằng, anh mau tới đi. Thế này mới ngoan chứ. Vương Đằng dùng miệng hôn ngực Tuyết Vũ, dùng răng cởi áo. Chỉ đợi có thế Tuyết Vũ lấy cây châm, đâm vào vai Vương Đằng. Con khốn này, không ngờ mày dám đâm tao, Vương Đằng dịnh vai đau đớn. Vương Đằng, hôm nay tao với mày cá chết lưới rách. Rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt. Các anh em chơi chết nó cho tao. Đàn em Vương Đằng nghe vậy liền xúm lại cởi áo Tuyết Vũ. Lục Phong, em xin lỗi, kiếp sao chúng ta lại là vợ chồng. Bỗng có tiếng bom nổ. Chuyện này, kho hàng này xa xôi vậy, sao hắn có thể đến đây nhanh thế? Hơn 500 người cùng Lục Phong tiến vào, Vương Đằng, nạp mạng đi. Mày, mời được quân chi viện cấp A của Lục gia, sao có thể thế được? Không thể nào. Vương Đằng móc súng ra bắn Lục Phong. Tuyết Vũ liền chạy đến đỡ đạn. Tuyết Vũ, sao em lại làm thế, em không sao chứ? Vương Đằng, thằng cặn bã này. Lục Phong, vừa nãy con đàn bà của mày cứu mày một mạng. Bây giờ không ai cứu được mày nữa đâu. Hổ ca hạ súng của Vương Đằng xuống. Để em tới cho, bây giờ không cần anh ra tay nữa, để em giải quyết chúng. Được thôi, vậy mày tới giải quyết đám kia đi, quân cấp A của nhà họ Lục cũng chỉ đến thế này thôi. Chờ em giải quyết người tứ phía, Đằng ca, anh đã hứa cho em 2 tỷ rồi đấy. Đừng có trì hoãn, phải mau chóng đưa Tuyết Vũ đi bệnh viện. Tuyết Vũ, cố lên. Hơn 500 người cùng với Lục Phong, tiến lên sóng máy với Vương Đằng. Tao phải khiến mày trả giá. Lục Phong, mày và lũ chó điên của mày nổi dậy đấy sao? Đám người của Lục Phong hô hào, Lục gia không thể nhục. Phong thiếu gia không thể nhục. Lên anh em. Chiến đấu sau 1 tiếng. Hổ ca bị đánh nằm gục xuống. Đáng ghét quân cấp A nhà họ Lục, bọn họ rốt cuộc là người như nào? Vương Đằng trốn trong một xóa, đáng chết. Vương Đằng, tao không thể thua được. Lục Phong chỉ súng vào sau đầu Vương Đằng nói, nhưng mày đã thua rồi. Mày không thể giết tao, mày giết tao rồi, mày sẽ trở thành kẻ côn đồ như tao, là loại người mà Kỷ Tuyết Vũ ghét nhất. Nhưng mà Lục Phong, tao chơi chết con đàn bà của mày rồi. Cả đời này mày sẽ phải sống trong hối hận. Người của Lục Phong nói, tên Vương Đằng này xử lý thế nào? Đừng để hắn chết quá thoải mái. Anh Phong, anh mau đi bệnh viện đi. Tên Vương Đằng này, em tuyệt đối sẽ khiến hắn sống không bằng chết. Chuyển cảnh đến bệnh viện. Lục Phong đứng bên ngoài phòng theo dõi nguy kịch. Bác sĩ nói với Lục Phong, tình trạng của bệnh nhân không mấy khả quan, có thể qua khỏi hay không thì cần chờ thêm. Một cô y tá hốt hoảng nói, bác sĩ Lý, chết rồi, bệnh nhân giường 22 tỉnh lại xong đã rút truyền dịch ra rồi. Đều do anh con gái Tuyết Vũ của tôi mới trúng đạn. Do con không bảo vệ được em ấy. Lục Phong nhớ lại. Lúc Tuyết Vũ trúng đạn có nói, anh phải sống tốt đấy. Mẹ của Tuyết Vũ túm cổ áo của Lục Phong nói, cái đồ phế vật này.
Nếu con gái tôi mà có mệnh hệ gì, anh phải đền mạng. Cô y tá nói, cô vẫn còn chưa hồi phục, ma quay về giường nghỉ đi ạ. Trả con gái cho tôi, trả con gái cho tôi đi. Cô y tá nói với bác sĩ, bệnh nhân bị kích thích quá độ nên ngất xỉu rồi. Đưa người bệnh về giường ngay, bác ấy bây giờ cần được trấn định lại. Tuyết Vũ nằm trên giường bệnh, cố gắng chống chọi. Lục Phong nhận được một cuộc gọi. Lục Phong, nhà họ Vương chúng tôi nhận nhịn khắp nơi rồi, sao anh không buông tha cho con trai tôi? Là do hắn tự làm tự chịu. Bố của Vương Đằng tức giận đập điện thoại, việc tiếp theo, chính là do Lục Phong ép tôi. Lục Phong, anh và em đi bộ cùng nhau, em rất vui. Chuyện nhỏ ấy mà, chỉ là em ở bên anh, thực ra quá thiệt thòi cho em. Tuyết Vũ nhéo má Lục Phong, đúng thế, thiệt thòi lắm, cho nên từ nay về sau anh phải bồi thường cho em. Lục Phong, đừng quan tâm người khác nói gì, kết hôn với anh, em chưa từng hối hận. Nhưng mà, có lẽ em phải rời khỏi anh rồi. Tuyết Vũ em không được đi. Những cảnh tượng lúc nãy là do Lục Phong đang mơ. Tuyết Vũ, em không thể bỏ anh như thế này được. Chúng ta vẫn còn rất nhiều chuyện chưa làm, quan hệ giữa anh và nhà họ Lục còn chưa thẳng thắn với em. Nhịp tim của Tuyết Vũ sụt giảm bất thường. Lục Phong vẻ mặt hốt hoảng, Tuyết Vũ. Bác sĩ nói, vết thương của bệnh nhân bị nhiễm trùng nặng hơn. Mau tiến hành cấp cứu lần thứ 2 đi. Lục Phong đứng bên ngoài phòng phẫu thuật. Đáng ghét, chẳng lẽ trên viên đạn có mang vi khuẩn gây bệnh? Không, nhất định sẽ có cách cứu được Tuyết Vũ. Trong mơ màng Tuyết Vũ luôn nghĩ về Lục Phong. Chuyển cảnh tới sáng hôm sau phòng bệnh của Tuyết Vũ. Tuyết Vũ từ từ mở mắt gọi Lục Phong. Lục Phong thấy Tuyết Vũ tỉnh liền nhào lại ôm Tuyết Vũ. Lục Phong, em không sao, anh đè lên em hơi đau. Xin lỗi. Anh thấy em tỉnh nên xúc động quá. Lục Phong nắm lấy tay Tuyết Vũ, anh sợ không được gặp em nữa. Nói gì ngốc thế? Chẳng phải ngày nào cũng gặp sao? Với cả, em sẽ không rời khỏi anh đâu. Cô y tá nói, bệnh nhân giường số 5, Kỷ Tuyết Vũ mau cởi đồ ra. Tuyết Vũ hỏi, cởi đồ ngay bây giờ. Đúng thế, không cởi thì thay thuốc sao được. Hay là cô muốn chồng cô thay cho? Đây là bệnh viện vợ chồng trẻ, đừng làm gì thái quá nhé. Lục Phong ngượng đỏ mặt chạy đi, Tuyết Vũ, anh đi mua ít cháo cho em. Lục Phong, anh chờ đã. Tuyết Vũ nghĩ, Lục Phong đúng là đồ ngốc, thay thuốc thì có gì mà chạy. Mình phải là người xấu hổ hơn chứ. Cô y tá thay băng gạc lại cho Tuyết Vũ nói, nhưng mà, kỳ lạ là, bệnh viện nhận được một lọ thuốc đặc hiệu. Tuyết Vũ hỏi, thuốc đặc hiệu? Đúng, kho của bệnh viện chúng tôi không có loại thuốc này, giá đắt cũng là một lý do, bán xỉ cũng rất khó. Loại thuốc đó do ai tặng, tôi muốn đích thân cảm ơn. Cấp bậc của tôi không đủ, sao có thể hỏi rõ được. Chỉ biết người đó họ Lục. Tuyết Vũ suy nghĩ, thật sự là Lục thiếu vùng Thượng Hải cứu mình sao? Lục Phong, lần này có phải do thuốc đặc hiệu mà Lục thiếu Thượng Hải đưa đến mà em được cứu không? Thuốc đặc hiệu đúng là do Lục thiếu chuyển tới. Tử Hàm, mau chuyển loại thuốc mới nhất mà Lục gia đang phát triển tới đây đi. Anh Lục Phong, loại thuốc đó dùng xong có thể gây hiện tượng kháng thuốc, rất hại tới cơ thể chị Tuyết Vũ. Nhưng anh phải cứu chị ấy. Bây giờ chỉ có như vậy mới cứu được chị ấy thôi. Em hiểu rồi, giờ em sẽ mở đường thuốc riêng của Lục gia để chuyển thuốc đặc hiệu tới. Tuyết Vũ nói với Lục Phong, tuy anh với Lục thiếu là bạn, nhưng mối nhân tình quý trọng như thuốc đặc hiệu này, chúng ta nhất định phải trả. Em có thể gặp anh ta được không? Chuyện này phải cảm ơn tận mặt chứ. Để anh liên hệ xem sao. Lục Phong giả vừa gọi điện thoại, Lục thiếu không nghe máy, chắc là đang bận chăng? Tuyết Vũ thở dài, thế sao, vậy phải chờ lần sau anh ta rảnh vậy. Lục Phong nghĩ, vẫn nên chưa cho Tuyết Vũ biết thân phận thật của mình. Em ấy sẽ an toàn hơn. Tuyết Vũ, em mệt rồi sao? Em nghỉ ngơi trước đi. Tuyết Vũ ôm lấy Lục Phong. Lục Phong nghĩ, chắc là do tác dụng của thuốc nên ngủ nhanh thế. Tuyết Vũ hôn lên má Lục Phong. Tuyết Vũ giả vờ ngủ, Lục Phong thì sướng đỏ mặt. Chùm chăn cho Tuyết Vũ. Lục Phong chạy ra ngoài, em ấy là bệnh nhân. Mình đi thăm tình hình mẹ vợ vậy. Vừa bước vào phòng bệnh mẹ vợ Lục Phong đã mắng, lần này con gái tôi còn sống là Lục thiếu cứu đấy. Anh nói xem anh đã làm được trò gì. Lục Phong cúi đầu xin lỗi, lần này Tuyết Vũ bị thương là do con. Về sau con tuyệt đối sẽ không để loại chuyện này xảy ra. Mẹ vợ ném cái gối thẳng vào người Lục Phong, xin lỗi. Xin lỗi có ích gì? Một tên ăn hại, chẳng bằng bây giờ nghĩ cách giúp Tuyết Vũ chuyển tới phòng bệnh cao cấp. Bà đừng cử động mạnh, bà vẫn còn đang bị thương mà, với cả phòng bệnh cao cấp cũng đắt nữa. Đắt? Con gái tôi chẳng lẽ không vào nổi phòng bệnh cao cấp sao? Nó suýt nữa thì mất cả mạng đấy, đều do Lục Phong hại. Bà mau nguôi giận đi. Tôi trông thằng ăn hại như Lục Phong, vốn cũng chẳng có tiền để vào phòng cao cấp. Anh vẫn nên tránh xa Tuyết Vũ nhà tôi ra. Phòng bệnh cao cấp cứ để con nghĩ cách. Quản gia của Lục gia bước vào cúi đầu nói, đã thay cô Kỷ Tuyết Vũ sắp xếp phòng bệnh cao cấp rồi. Chỉ là bây giờ cô Kỷ vẫn đang nghỉ ngơi, cần đợi cô ấy tỉnh mới đổi phòng được. Tuyết Vũ nên gả cho đại thiếu gia họ Lục thôi,
mà không phải một kẻ vỏn vẹn được mỗi cái họ Lục như Lục Phong. Bà nói ít thôi. Lục thiếu gia, xin lỗi tôi đã tự ý sắp xếp phòng bệnh cao cấp. Không sao. Ông không làm gì sai cả. Quản gia hỏi Lục Phong hành động tiếp theo nên làm gì. Làm lụi bại nhà họ Vương. Trước cổng bệnh viện, Kỳ Hồng Vũ nói với Lục Phong, mày còn mặt mũi tới bệnh viện sao? Tuyết Vũ suýt chút thì bị mày hại chết rồi. Hả? Vậy anh tới làm gì? Kỳ Tuyết Vũ và mẹ cô ta bị thương, chúng tao cũng phải đến thăm hỏi chứ. Lục Phong đưa tay chặn lại, xin lỗi. Tuyết Vũ bây giờ đang cần tĩnh dưỡng, hạng người không phận sự không được vào quấy giày em ấy. Hạng người không phận sự, mày chẳng phải là kẻ không có tích sự nhất kỹ ra sao? Kỳ Nhạc Sơn võ vai con mình nói, thôi nào, không cần phải tốn thời gian vào những kẻ không liên quan thế này. Hôm nay, các người không được bước vào bệnh viện này nữa bước. Kỷ Hồng Vũ chỉ tay về Lục Phong nói, mày nói không được vào tức là không được vào, một thằng tôm tép như mày mà ngông quá nhỉ. Tôi nói rồi, mấy người không thể đi vào quấy giày Tuyết Vũ. Chỉ là thuê được mấy thằng bảo vệ thôi mà, mấy đồng bạc lẻ của mày mà cũng định nắm lấy kỹ ra sao? Quản gia tiến đến túm áo Kỷ Hồng Vũ, nói chuyện tôn trọng vào, mày có biết cậu ấy là ai không? Kỷ Hồng Vũ đẩy tay quản gia ra, nó chỉ là một thằng ở rể ăn không, uống không nhà họ Kỷ thôi mà. Trèo lên làm bạn với Lục thiếu gia thì giỏi lắm sao? Quản lý Kỷ, công ty chúng ta xảy ra chuyện lớn rồi. Gấp gáp cái gì? Thanh niên, làm việc chẳng ổn trọng gì cả. Cổ phiếu của Kỷ thị tụt dốc không phanh, nếu còn đi xuống như thế này nữa, công ty chúng ta phá sản mất. Kỳ Nhạc Sơn vẻ mặt hốt hoảng, sao chuyện này lại xảy ra? Chẳng phải gần đây các dự án đều rất trơn tru sao? Kỳ Hồng Vũ ôm đầu nói, do Lục Phong, nó chọc vào Vương Đằng của tập đoàn Vương Thị. Ba gai Vương Duệ Đạt, vậy nên đang trả thù lên tập đoàn chúng ta. Nghe Kỳ Hồng Vũ nói thế Kỳ Nhạc Sơn đứng không vững, cái thằng ở rể ăn hại này, không được tích sự gì thì thôi, sao còn chọc vào Vương Đằng? Mày hại chết Kỹ ra rồi. Lục Phong nghĩ lại là Vương Đằng làm trò. Mày nói đi, có phải Phương Đằng động vào Kỳ Tuyết Vũ không? Kỳ Hồng Vũ túm lấy cổ áo Lục Phong, ngay cả mạng của Kỹ Tuyết Vũ mày còn chẳng bảo vệ nổi. Thằng phế vật như mày, hôm nay tao sẽ thay Tuyết Vũ dạy dỗ mày. Kỳ Hồng Vũ đưa tay lên tán Lục Phong thì bị Lục Phong giữ lại. Lục Phong bóp chặt tay Kỳ Hồng Vũ, dựa vào mày, mày không có tư cách dạy tao. Á, tay của tao. Ba ơi, mày mau buông Hồng Vũ ra, nó là anh họ Tuyết Vũ đấy. Mày có giỏi thì giải quyết tình hình phá sản của Kỹ thị bây giờ đi, đồ phế vật, sao chổi, tai họa. Cho dù có mua mày về, thì cũng là mày hại nhà họ Kỷ. Lục Phong lấy điện thoại gọi cho Lưu Vạn Quán. Lục Phong thiếu gia, tập đoàn Vương Thị đã bị bất động sản Phong Vũ mua lại triệt để rồi. Lục Phong cúp máy. Lục Phong đẩy Kỳ Hồng Vũ ra, từ nay về sau, Giang Nam không còn tập đoàn Vương Thị nữa rồi. Kỳ Nhạc Sơn hỏi, mày rốt cuộc là ai? Không ngờ trong chớp mắt có thể khiến nhà họ Vương tan nát. Không cần quan tâm tôi là ai. Tôi vĩnh viễn sẽ không chống lại Kỹ Tuyết Vũ. Trong phòng bệnh cao cấp, Tuyết Vũ, bác sĩ nói em dạo này hồi phục rất tốt. Em đã khỏe lên nhiều rồi đấy. Lục Phong xoa đầu Tuyết Vũ, nhưng đồ ăn của em vẫn cần phải thanh đạm. Vâng. Đây là cháo anh nấu riêng cho em đấy, mau ăn đi. Tuyết Vũ nghĩ, tại sao chỉ cần bị Lục Phong nhìn thôi là mình đã hồi hộp thế này? Mình thật thì lạ quá. Em muốn anh đút cho em ăn sao? Không phải. Mình rốt cuộc sao thế này? Há miệng nào để anh đút cho? Tuyết Vũ nghe lời Lục Phong. Tuyết Vũ nghĩ, sao mình thấy ngại quá? Lục Phong hỏi, em thấy ngon không? Rồi lấy tay lau phần cháo bên miệng Tuyết Vũ. Tuyết Vũ không dám nhìn thẳng Lục Phong nói, ngon lắm, chủ yếu là do anh đút. Không phải, ý của em là, em vẫn luôn thích đồ ăn anh làm. Lục Phong đặt chén cháo xuống. Ngốc này, cái gì ngon chứ, cháo trắng thì có vị gì? Ngon thật mà. Anh đút cho em thì ắt sẽ ngon. Cái cô ngốc này. Vậy anh đút em cả đời này được không? Không được, em khỏi bệnh rồi, em có thể tự ăn được. Nếu cứ được đút mãi thì giống đứa trẻ vậy. Trong mắt anh em giống một đứa trẻ thì có làm sao? Lục Phong, anh ở trong viện chăm em cả tháng rồi, đây cũng tính như là tháng trăng mặt nhỉ? Lục Phong nói không thể tính được. Tại sao không thể tính được? Lục Phong búng trán Tuyết Vũ nói, đời nào có ai đi trăng mật trong bệnh viện chứ? Đợi em khỏi hẳn, anh sẽ đưa em đi trăng mật đúng nghĩa. Lục Phong, gia nghiệp Vương Thị phá sản rồi, là anh làm sao? Tuyết Vũ, tài chính của tập đoàn Vương Thị không đủ trả nợ, phá sản cũng chỉ là chuyện sớm muộn. Tất thảy bọn họ đều chỉ có thể trách chính mình thôi. Với cả, chồng em làm sao có thể đủ khả năng, làm một gia nghiệp lớn cỡ vậy biến mất chứ? Tuyết Vũ thở dài, vậy cũng tốt, nếu không em sợ bọn họ lại trả thù anh. Phải rồi, Lục Phong. Buổi chiều anh ra sân bay giúp em đón em gái em Kỳ Tuyết Mạn nhé. Vâng. Anh cũng lâu lắm rồi không gặp con nhóc đó. Chuyện cảnh đến sân bay Long Thành. Kỳ Tuyết Mạn vừa xuống máy bay, về nhà thật tốt.
Nhớ hồi kỷ Tuyết Mạn xuất ngoại, chúng ta vừa kết hôn. Lục Phong nói, Tuyết Mạn lúc đó hay khiêu khích ăn lắm. Có lẽ là con bé không thích người anh rể là anh. Lục Phong nhớ lại, sao ông nội lại chỉ đích danh một tên vô năng như anh kết hôn với chị hai nhỉ? Ngoạn anh một cái thật đau, nếu dám đối xử không tốt với chị Tuyết Vũ, tôi cho anh đẹp mặt. Tuyết Mạn nó còn trẻ con đấy mà, chứ tâm địa không phải xấu. Phiền anh đón nó về nhà nhé. Lục Phong xoa đầu Tuyết Vũ, được, là chuyến bay lúc 4 giờ chiều sao? Dạ vâng, anh sẽ đón em ấy về nhà an toàn. Chuyện cảnh đến sân bay Long Thành. Nhớ chị Tuyết Vũ quá đi mất. Tuy rằng vẫn luôn phê tham nói chuyện, nhưng vẫn rất muốn gặp người thật. Cũng không biết size của chị hai có thay đổi không? Lục Phong từ phía sau tiến đến làm Tuyết Mạn giật mình, cười gì thế? Đang nghĩ gì sao? Tuyết Mạn hỏi, sao lại là anh tới? Chị Tuyết Vũ đâu? Tuyết Vũ còn đang nghỉ ngơi, anh tới đón em. Tuyết Mạn vẽ mặt không chịu, Lục Phong đưa tay thì hất ra. Tuyết Mạn, trên máy bay cậu nói chị cậu sẽ tới đón mà. Sao trước mặt lại là một người đàn ông, chị cậu là nam sao? Tuyết Mạn vẻ mặt khó coi, đừng nói bậy. Ồ, tôi biết rồi, đây là bạn trai ở trong nước của cậu đúng không? Chào anh, em là bạn học ở nước ngoài của Tuyết Mạn, em tên Lâm Dung. Lâm Dung có hành động hôn gió Lục Phong. Lâm Dung chạy lại ôm tay Lục Phong, không ngờ bạn trai trong nước của Tuyết Mạn lại đẹp trai đến vậy. Chẳng trách ở nước ngoài bao nhiêu anh theo đuổi, Tuyết Mạn cũng không hề thích ai. Anh ta là bạn trai cái con khỉ khô. Lâm Dung lấy tay sờ mó Lục Phong, ồ, đừng nhìn anh ấy ăn mặc xoàng xỉnh, tôi thấy anh ấy đẹp trai phết nha, cậu không cần thì để tôi. Soái ca, anh có hứng thú yêu đương với em không? Lâm Dung, cậu không thể yêu đương với anh ta được. Tuyết Mạn cậu không cần, lại còn không cho tôi chủ động tấn công sau. Xin lỗi, tôi đã kết hôn rồi. Vừa nãy không có cơ hội nói. Kết hôn? Đừng nói anh là tên ở rể bất tài mà Tuyết Mạn kể đấy nhé. Lục Phong xoa đầu cười, tôi đúng là anh rể của em ấy, tới đón em ấy về. Tuyết Mạn kéo vali, tôi không cần anh đón, bây giờ tôi sẽ gọi xe tự mình về nhà. Lục Phong kéo Tuyết Mạn lại, anh đã đồng ý với Tuyết Vũ rồi, phải đón em về nhà, em một mình không an toàn. Tuyết Mạn lùi ra nói, nhìn mặt mũi của chị Tuyết Vũ, anh tốt nhất là đừng có xía vào tôi. Thế em quyết tâm không để anh đón về chứ gì? Tôi nói cho anh biết, chúng ta tổng 3 người, thế anh đưa chúng tôi về thế nào? Anh để hai chúng tôi cùng ngồi lên xe máy điện của anh sao? Tôi còn lâu nhá. Tuyết Mạn tưởng tượng tới cảnh đó, mình sẽ bị nhìn như khỉ mất. Quá mất mặt luôn. Lục Phong quay đi, vậy anh không đón em nữa, em tự bắt xe về đi. Tên Lục Phong này sao thế? Sao lại ngang ngược với mình thế này? Không được, mình phải xem Lục Phong đang bày trò gì. Một tên nghèo rách như anh ta, chắc chắn mấy năm nay anh ta không thay đổi gì cả. Tuyết Mạn kéo tay Lâm Dung bảo đi thôi. Lâm Dung cười nói, cậu bắt đầu nhắm anh rể cậu đấy sao? Sao thế được, đàn ông trên đời này chết hết tôi cũng không thèm để ý anh ta. Chuyện cảnh đến bãi đỗ xe sân bay Long Thành, Lục Phong đang rời chiếc xe máy. Tôi biết mà, anh ta chỉ có thể đi xe điện thôi. Nhưng mà, tớ thấy soái ca này mở cửa con xe BMW bên cạnh mà. Lục Phong đang mở cửa xe. Lục Phong, anh không thể trộm xe. Nếu không núp nữa thì lên xe thôi, về với anh. Anh nghèo thì cũng thôi đi, sao anh dám làm chuyện trộm xe chứ? Tôi không thèm ngồi xe trộm đâu, khiến người ta ghê tởm mà. Lục Phong hỏi trộm sao? Chiếc chìa khóa này là của anh, trên xe còn để hợp đồng mua bán xe đấy. Muốn xem không? Ấy, anh đẹp trai mời lên xe ngồi kìa, không ngồi đúng là sai lầm. Anh làm sao có tiền mà mua xe chứ? Dù sao thì em chỉ cần biết, chiếc xe này là hợp pháp, thế được rồi. Lục Phong mở cốp xe nói, Tuyết Mạn em bỏ hành lý vào đi. Tuyết Mạn cười danh mãnh, chịu chiêu chọt cúc này của mình đi, Lục Phong nhất định sẽ không trốn nổi. Nghĩ tới cảnh Lục Phong ôm đít đau đớn. Vừa tính chọt Lục Phong thì Lục Phong giữ lấy, em cái đồ ác ma này, rồi lớn cả rồi còn chơi trò này. Em thật sự cho rằng anh sẽ bị trúng chiêu này sao? Anh thắng rồi. Anh giúp tôi nhấc hành lý đi, tôi không nhấc được. Có tay có chân, tự nhắc đi. Tuyết Mạn nổi giận đùng đùng, tôi phải mách, chị Tuyết Vũ về anh. Lục Phong mồi thuốc nói, chắc anh có sợ. Sao anh có tiền mua BMW, chị hai cho tiền anh sao? Lục Phong trả lời cho qua chuyện, cho dù có nói em ấy cũng chả tin. Chị tôi đâu, sao chị ấy không tới? Tuyết Vũ đang trong bệnh viện. Sao chị tôi lại trong bệnh viện? Anh làm chị tôi bị thương sao? Em ấy, vì anh mà bị thương. Tuyết Mạn quát, đáng ghét, ngay cả chị tôi mà anh cũng không bảo vệ nổi, anh tính là đàn ông sao? Kẻ đó hại Tuyết Vũ, anh phá hủy cả gia tộc kẻ đó, thế đã đủ chưa? Anh chém gió chứ gì, tôi muốn đi bệnh viện thăm chị hai. Lâm Dung phía ghế sau trồm lên nói, hủy cả gia tộc kẻ đó, men lì quá thật có hương vị đàn ông quá. Tuyết Mạn, chẳng phải lúc trước cậu từng nói, hy vọng người yêu sau này của cậu có thể tiêu diệt cả thế giới vì cậu sao? Cậu nói bậy bạ cái gì thế? Ồ, còn xấu hổ kìa. Ai xấu hổ, tôi không hề.
Anh làm gì thế? Đừng động đậy. Chỉ là Lục Phong đang thắt dây an toàn cho Tuyết Mạn. Không thắt dây an toàn này, chẳng may xảy ra chuyện gì, anh ăn nói sao với Tuyết Vũ? Mặt Tuyết Mạn đỏ cả lên, tôi tự thắt được. Không thèm anh giúp. Anh đẹp trai ơi, vậy giúp em thắt dây an toàn đi. Xin lỗi, cô ngồi ghế sau không tiện lắm. Lâm Dung dựa vào ghế, Tuyết Mạn. Anh rể cậu đối xử cậu tốt thật đấy. Cậu xem anh ấy không thèm giúp tớ thắt dây an toàn kìa. Tớ không nghe thấy gì cả. Cảnh chuyển đến trước cổng bệnh viện, Lâm Dung nắm lấy tay Tuyết Mạn nói, tôi còn đi với bạn của tớ. Tuyết Mạn, tôi đi trước nhé. Được, cậu chú ý an toàn nhé. Bây giờ tôi sẽ đi thăm chị Tuyết Vũ, anh không được đi cùng. Được thôi. Lục Phong nghĩ, cô nhóc này, vẫn cứ xa cách như vậy. Điện thoại để trong túi quần reng lên. Lão Lưu, chuyện gì thế? Phong thiếu gia, mảnh đất ở Giang Bắc xảy ra chuyện rồi. Có người đánh bị thương công nhân xây dựng của chúng ta, còn vây lấy xe nguyên vật liệu chuyên chở đi nữa. Nếu vẫn tiếp tục thế này, thời gian hoàn thành dự án sẽ bị trì hoãn. Đưa người bị đánh đi bệnh viện, thuốc thang viện phí đều do bất động sản Phong Vũ trả hết. Phong thiếu gia, chúng ta không phản kích sao? Xử lý người gây náo loạn rất dễ, nhưng cũng không thể tùy tiện chỉ điểm người ra, mà tiêu diệt bừa bãi. Trước chuyện này, thì cần làm rõ sự đòi hỏi của bên đó, rồi báo cáo lại cho tôi. Trong phòng bệnh của Tuyết Vũ, chị Tuyết Vũ, đều do Lục Phong cả, ngay cả chị cũng không bảo vệ tốt, thế thì anh ta có tích sự gì? Thực ra, lỗi đều do những tên có động cơ kín đáo kia. Tuyết Mạn mặt tỏa vẻ không vừa ý, mới có mấy năm, sao chị hai bảo vệ Lục Phong quá vậy? Thật vô lý. Tuyết Vũ cười, tóm lại là, mấy năm em đi, cũng đã xảy ra không ít chuyện. Em không quan tâm, chị hai bị thương nữa. Tuyết Vũ ôm Tuyết Mạn, được rồi, do anh ấy, được chưa nào? Chị Tuyết Vũ là tốt nhất. Phải rồi, chị Tuyết Vũ, xe của Lục Phong là lấy tiền họ Kỳ chúng ta mua sao? Có phải hơi mặt dày không? Tuyết Vũ nghĩ, cũng không thể nói thật là, tổng giám đốc Lưu Vạn Quán của bất động sản Phong Vũ tặng anh ấy nhỉ? Dù gì thì, con xe BMW ấy cũng không bất hợp pháp. Cái gì? Chẳng lẽ anh ta tự mua được? Gần 2 tỷ đấy, anh ta lấy đâu ra chừng ấy tiền? Lục Phong bước vào, anh may mắn, mua số trúng được đấy. Tuyết Mạn hai tay chống hông nhìn về Lục Phong quát, trúng xổ số thì lấy tiền đó mua xe, sao không mua trang sức cho chị Tuyết Vũ? Anh thật là ích kỷ. Tuyết Vũ kéo tay Tuyết Mạn, chị có nhiều trang sức lắm rồi, nhiều hơn cũng đeo không xuể. Anh cũng sẽ tặng trang sức cho Tuyết Vũ, nhưng không dùng tiền trúng thưởng để mua. Anh đang lấy cớ đây mà. Đàn ông các anh đều như thế cả. Chi Tuyết Vũ, cơ thể chị hồi phục chưa? Mau xuất viện đi thôi. Em muốn cùng chị ăn thật nhiều món ngon. Còn nhiều chỗ chơi vui lắm. Lục Phong chen vô nói, việc xuất viện thì phải hỏi bác sĩ trước đã. Tôi nói chuyện với chị hai tôi, Lục Phong anh chen miệng vào làm gì? Tuyết Vũ nhéo má, đúng là phải nghe ý kiến bác sĩ thật mà. Nếu có thể xuất viện thì chị sẽ đi cùng với em, được không nào? Ra được. Nghe chị hai. Bác sĩ nói, cô kỹ hồi phục rất tốt, có thể xuất viện trước hạn, đồ ăn cần thanh đạm một chút. Vết thương vẫn cần hồi phục thêm, trong vòng 2 ngày không được tắm rửa. Tuyết Mạn vui vẻ trả lời. Cảm ơn bác sĩ. Chuyển cảnh đến nhà của Kỹ Tuyết Vũ. Chị Tuyết Vũ, chị vào nhà cẩn thận thôi, đừng làm bản thân bị thương. Tuyết Mạn, chị không sao. Lưu Vạn Quán gọi cho Lục Phong nói, công nhân bị thương đã được đưa đi viện rồi. Làm tốt lắm. Việc chỉ hoãn thi công khu Giang Bắc, đợi tôi tự mình qua đó rồi tính tiếp. Vâng. Phong thiếu gia, nên rời khỏi Tuyết Vũ, đi một chuyến lên Giang Bắc vậy. Ủa, mới đó mà đi đâu hết rồi, Tuyết Vũ em đâu rồi? Có tiếng nước trong nhà tắm, chết rồi, bác sĩ bảo em ấy không được tắm cơ mà. Lục Phong gõ cửa, Tuyết Vũ, em không thể tắm. Vì lo cho Tuyết Vũ Lục Phong mở cửa, thì nhìn thấy Tuyết Mạn, sao lại là em vậy? Tuyết Mạn la lên đồ sắc lang. Không phải như em nghĩ đâu. Bóng lưng của em giống chị em quá. Tuyết Mạn lấy cái thao ném Lục Phong, anh còn chưa đi, tôi đánh chết anh. Lục Phong nói, đều là hiểu lầm, đều là hiểu lầm. Biến đi. Tuyết Mạn lấy vòi nước xịt Lục Phong. Lục Phong chạy ra đóng cửa một cái ầm. Thật là khó xử, chuyện gì thế này, mình nên giải thích sao giờ? Lục Phong, không ngờ anh dám lén nhìn tôi tắm, anh chết chắc rồi. Quần áo ướt hết rồi, mình nên cởi ra thay cái khác rồi tính. Lục Phong cởi áo. Càng nhịn càng tức, không được bây giờ mình phải nói với chị Tuyết Vũ, Lục Phong dám dình mình tắm mới được. Tuyết Mạn vừa bước ra thì thấy Lục Phong ở trần. Lục Phong, anh mặt dày quá. Tự dưng cởi quần áo trước cửa phòng tắm. Không ngờ mình lại nhìn thấy một tên lưu manh cởi quần áo, mắt của mình cay quá. Thế này có tính là công bằng không nhỉ? Tuyết Vũ đang xếp chăn thì nghe có tiếng khóc. Tuyết Mạn ôm lấy Tuyết Vũ khóc. Xảy ra chuyện gì thế? Lục Phong bước tới. Tuyết Vũ nghĩ, hóa ra vóc dáng anh ấy, đẹp đến thế, sao trước giờ mình không để ý nhỉ? Ủa? Lục Phong sao anh lại cởi quần áo?
Tuyết Vũ, đều là hiểu lầm. Vừa nãy anh bị Tuyết Mạn vô ý hất nước vào người, quần áo ướt hết nên anh mới cởi ra. Là anh, vào nhà vệ sinh lén nhìn tôi tắm, đều do anh cả. Không. Lúc đó anh tưởng người trong nhà tắm là Tuyết Vũ, bác sĩ bảo em ấy xuất viện vẫn phải kiêng nước, không được tắm. Anh mới đứng ở cửa định nhắc em không được dính nước. Kết quả cửa không đóng. Tuyết Mạn núp sau Tuyết Vũ nói, đáng ghét, Lục Phong anh là đồ sắc lang, đừng có viện cớ cho mình nữa. Tuyết Mạn, em bình tĩnh trước đã, chuyện này không chừng chỉ là hiểu nhầm thôi. Dù gì đi nữa thì hôm nay chị Tuyết Vũ phải ngủ với em. Lục Phong không được vào. Tuyết Mạn đóng cửa phòng một cái ầm. Tuyết Vũ, Tuyết Mạn, hai người nghỉ ngơi sớm đi, anh ra ngoài có chút việc. Ngoài trời lạnh lắm, chị nên gọi Lục Phong quay lại. Chị, đừng quan tâm Lục Phong nữa, anh ta đang lảng đi để trốn tội đấy, vừa nãy anh ta nhìn lén em tắm đó. Chị cho rằng Lục Phong không phải là người như vậy. Chị hai, chị vẫn quá thiện lương còn bảo vệ anh ta nữa, tên Lục Phong này nhân phẩm quá kém. Chỉ là Lục Phong nhất định đã nhìn thấy em rồi. Chị hai, chị nói xem nên xử lý như nào. Tuyết Mạn, chắc em hiểu lầm Lục Phong rồi. Nhưng mà em đang tắm thì anh ta đi vào, đấy không phải là nhìn trộm thì là gì? Chắc anh ấy cho rằng, đó là chị chăng? Bác sĩ cũng dặn là chị không được dính nước. Vậy chị đi tắm, anh ta cũng không thể đàng hoàng vào xem chị như vậy chứ. Chị với anh ấy là vợ chồng mà, hẳn là không vấn đề gì chứ. Mình nghe thấy cái gì thế này? Em không chịu đâu. Tuyết Mạn, em nghỉ ngơi trước đi. Lục Phong, sao anh lại ngồi xổm trước cửa? Còn chẳng phải do, đợi ở trong phòng sẽ làm khó em sao? Tuyết Vũ kéo tay Lục Phong, anh mau vào đi, thay quần áo vào, đừng để vì lạnh. Lục Phong từ phía sau ôm Tuyết Vũ, em tốt với anh thật đấy. Nếu anh bị cảm, em nên chăm sóc cho anh, em không mong anh bị bệnh. Xem ra anh phải bị cảm một lần, anh muốn được em chăm. Tuyết Vũ đẩy Lục Phong ra, đồ ngốc. Cảm ơn đã khen. Tuyết Vũ lấy áo cho Lục Phong, anh mau thay quần áo đi. Tuyết Vũ nghĩ, kỳ lạ, sao mình không rời mắt được. Bình thường, hình như đúng là rất hiếm khi nhìn thấy Lục Phong cởi quần áo. Cái tên đầu gỗ này, bình thường lúc ngủ toàn cuốn mình kín mít. Không được, mình đang nghĩ gì thế này? Tuyết Vũ, hôm nay anh ngủ ở sofa, em ngủ chung với Tuyết Mạn đi. Vậy, anh chịu thiệt thòi rồi. Có gì đâu mà thiệt thòi. Em cũng ngủ sớm đi. Chuyển cảnh lúc nửa đêm trong phòng Tuyết Vũ. Tức chết đi được. Tuyết Mạn cầm điện thoại nhắn tin với Lâm Dung, nói về Lục Phong là tên lưu manh. Lâm Dung rủ Tuyết Mạn đi ba quẩy. Mình ra ngoài chơi, quên đi cái tên lưu manh Lục Phong. Tuyết Mạn lẻn ra ngoài, cũng do chị Tuyết Vũ hiền lành nữa, để anh ngủ sofa, người vô dụng như anh nên nằm đất. Tuyết Mạn mở cửa phát ra tiếng động. Lục Phong đứng phía sau Tuyết Mạn hỏi, muộn thế này rồi, em một mình ra ngoài làm gì? Liên quan gì tới anh? Em nửa đêm ra ngoài, không an toàn. Chẳng phải do Lâm Dung gọi tôi đến quán bar tôi mới đi, có bạn bè ở đấy thì có gì mà không an toàn. Hơn nữa, sao anh cổ hữu thế? Con gái tại sao lại không thể đi chơi khuya? Lục Phong chụp lấy tay Tuyết Mạn là lo cho em đấy, em tốt nhất là không nên ra ngoài. Lưu manh, đừng chạm vào tôi. Ở chung với một kẻ nhìn trộm người ta tắm như anh, mới thật sự không an toàn. Tuyết Vũ chưa tỉnh ngủ đẩy cửa phòng bước ra hỏi, xảy ra chuyện gì thế? Chị Tuyết Vũ, bạn em Lâm Dung gọi em đi quán bar chơi. Lúc em du học ở nước ngoài, cũng hay tham gia party. Nhưng mà, Lục Phong anh ta không cho em đi, sao lại thế chứ? Lục Phong, chỉ là lo lắng cho an toàn của em thôi mà, anh ấy không phải là phản đối em. Chị hai, em thật sự không muốn làm bạn bè em thất vọng. Tuyết Mạn làm nũng, để em đi quán bar chơi đi mà, chi Tuyết Vũ là tốt nhất. Tuyết Vũ xoa đầu Tuyết Mạn nói, chị cũng cảm thấy em đi một mình, quá không an toàn. Điện thoại Tuyết Mạn trong túi reng lên. Tuyết Mạn, bao giờ cậu mới tới, đang chờ cậu đấy. Cậu đừng cho tôi leo cây nhé. Được rồi, tôi tới ngay đây. Chị Tuyết Vũ, bạn em đang giục, chị cho em đi đi. Ở quán bar là bạn em với bạn của cậu ấy thôi mà, không phải lo lắng, đều là người quen, không có gì là không an toàn. Hay là thế này đi, để Lục Phong lái xe đưa em đến quán bar nhé, anh ấy sẽ đi với em. Hả? Em không muốn, anh ta sẽ giám sát em. Ngày mai chị còn phải đi làm, đêm nay không đi với em được. Cho nên Lục Phong phải đi với em. Thôi được để anh đi. Được rồi, nghe chị hai. Xuống bãi đổ xe. Lục Phong, chị hai tin anh, nhưng tôi không thèm tinh nhân phẩm của anh đâu. Anh thèm khát cơ thể của bản cô nương, nên mới nhìn lén tôi. Anh làm thế này có làm chị hai thất vọng không? Đồ khốn nạn. Được rồi. Mau lên xe đi. Trên đời này còn nhiều người lắm tiền hơn anh lắm, anh đừng có lên mặt với tôi. Vậy em cứ chờ nếu có gì, thì đừng gọi anh đến giúp nhé. Ai thèm anh giúp, anh đề cao bản thân quá rồi đấy. Lục Phong anh không xem chỉ đường sao. Thì làm sao? Anh lo lái xe đi loạn lên làm lỡ thời giờ của tôi, thì anh không xong với tôi đâu. Quán bar, lúc trước anh đi với bạn rồi. Từng đi. Là bạn anh mời đến sau.
Nơi cao cấp như quán bar, nếu Lục Phong anh không trúng số thì đời nào chi trả nổi. Lục Phong giẫm mạnh chân phanh, làm Tuyết Mạn đập đầu vào ghế. Tuyết Mạn ôm mũi, anh có biết lái xe không thế? Còn không thắt dây an toàn vào, có cần anh giúp không? Còn lâu tôi mới cần anh giúp, tự tôi thắt được. Xe Lục Phong chạy như quái xế. Chẳng mấy chốc đã tới quán bar. Được rồi, kẻ lắm chuyện như anh có thể về được rồi đấy. Anh có cần mặt mũi không vậy, tôi bảo anh đi về, sao anh còn đi theo? Anh đồng ý với Tuyết Vũ rồi, phải chắc chắn cho sự an toàn của em. Tôi có phải là trẻ con đâu, còn cần một kẻ an hại như anh bảo vệ. Trong mắt anh em cũng chỉ là một bé gái mà thôi. Không ngờ anh dám coi thường tôi, bây giờ anh biến đi cho tôi. Anh đã đồng ý với Tuyết Vũ là đảm bảo an toàn cho em, anh nói thì phải làm. Chỗ này người ngợm phức tạp, càng không thể để em một mình. Đồ thần kinh, Tuyết Mạn bực tức bỏ đi. Tuyết Mạn, ở đây này. Lâm Dung nắm lấy tay Tuyết Mạn nói, anh Tinh Việt đang chờ cậu đấy. Nói về Lượng Tinh Việt này là một phú nhị đại, bạn du học của Kỳ Tuyết Mạn. Lâm Dung nói, nếu cậu mà không tới thì, Tinh Việt sẽ không cho tụi tớ uống rượu luôn đấy. Cậu lại chọc ghẹo tôi rồi. Chọc ghẹo gì chứ, mau để anh Tinh Việt ôm cái nào. Lâm Dung liền đẩy Tuyết Mạn vào lòng Tinh Việt. Tuyết Mạn bỏ mặt, xin lỗi, buông tôi ra đi. Sao có thể buông ra dễ dàng thế được? Trừ phi... Lục Phong kéo Tuyết Mạn từ trong lòng Lương Tinh Việt ra. Là ai đây, ăn mặc quê mùa thế, còn tới quán bar? Tôi là... Lục Phong, anh đừng nói linh tinh. Tôi đi với Tuyết Mạn đấy. Tuyết Mạn, đừng nói người này là bạn trai cậu đấy nhé. Không, anh ta không phải bạn trai tôi. Nhưng anh ta nói đi cùng cậu tới mà, không phải bạn trai thì là gì? Hay là vệ sĩ của cậu, sợ bọn tôi hại cậu chắc, không coi bọn tôi là bạn chứ gì? Tôi đâu có ý đó, là anh ta cứ khăng khăng đi cùng. Có bạn trai đúng là chẳng có gì giấu được nhỉ. Chẳng phải là cay mắt sao, chúng tôi không cười câu, đúng không nào mọi người? Tuyết Mạn lườm Lục Phong, đều do tên Lục Phong, nằng nặc đòi theo vào rồi còn khiến mình mất mặt. Tôi nhớ ra rồi, thực ra vị này là anh rể của Tuyết Mạn, tên Lục Phong. Hóa ra là anh rể, tôi là bạn học của Tuyết Mạn, nên chào anh một tiếng anh Phong. Không cần, cậu có thể trực tiếp gọi tôi là Lục Phong. Tôi cảm giác đã từng gặp anh ở đâu rồi. Lâm Dung cười nói, anh Tinh Việt, anh thích Tuyết Mạn thật đúng không? Đang bắt đầu làm thân với người nhà cậu ta rồi đấy sao? Làm thân gì chứ? Tôi đang làm quen bạn bè mà. Nào, anh Phong, tôi kính anh một ly. Xin lỗi, tôi lái xe, không thể uống rượu được. Mặt Lương Tinh Việt ngẩn ra, chuyện này. Gọi người lái thay thôi, ai mà lại không có nổi tiền làm cái đó chứ? Lâm Dung nói nhỏ với Tuyết Mạn, anh rể cậu, sao lại như thế này, làm tụt hứng cả anh Tinh Việt. Cái tên ăn hại đó. Còn lâu mới là anh rể của tôi. Lục Phong nghĩ, không biết Lâm Dung nói gì với Tuyết Mạn. Không biết khi nào mới kết thúc, rồi đưa Tuyết Mạn về nhà. Anh Tinh Việt, hay là uống với em nhé? Vậy anh mời em, chúc cho em càng ngày càng xinh đẹp. Anh Tinh Việt, anh giỏi thật đấy, không giống tên đàn ông nào đến rượu còn không biết uống. Anh ta thì tính là đàn ông cái gì? Tuyết Mạn, đừng giận. Lục Phong thối, lại còn ra oai với mình. Khiến chị hai bị thương, lại còn ở chỗ này làm mình mất mặt, thật là quá đủ rồi. Tuyết Mạn một hơi uống sạch ly rượu trong tay, nghĩ mà tức. Nhưng mà cơ hội uống với anh Tinh Việt không nhiều. Lục Phong, anh không uống thật sao? Xin lỗi, tôi cần phải giữ tỉnh táo, uống rượu dễ xảy ra chuyện thì không hay. Tuyết Mạn, tớ chợt nhớ ra, Lục Phong kia là tên ở rể mà cậu kể đúng không? Tuyết Mạn mặt ngại ngùng, anh ta là chồng của chị Tuyết Vũ. Chẳng trách lại trông ngờ nghệch chậm chạp đến vậy, cậu không phải trách anh ta đâu. Sau cùng thì cũng là kẻ ăn bám mấy năm nay, không có cốt khí cũng là bình thường. Phải rồi, quán bar này có một câu chuyện huyền thoại, mọi người có muốn nghe không? Xin lỗi, anh Tinh Việt, tôi có chuyện trì hoãn nên tới muộn. Lưu Hạo Thiên thấy mình tới trễ nên tự phạt một ly. Ngồi xuống cạnh Lâm Dung, chào cô em xinh đẹp. Được, đúng lúc đang nói tới thần rượu chỗ này. Anh đẹp trai, rượu phó trao hoàng gia của các anh tới rồi đây. Cô phục vụ nhìn thấy Lục Phong, người này. Hạo Thiên nói, rượu này một bình cũng 200-300 triệu đấy. Anh Việt thật là hào phóng, em biết anh Tinh Việt tốt với bọn em lắm mà. Tiền không quan trọng, chỉ là một bình pháo trao hoàng gia này, mọi người uống được chừng nào. Rượu này chắc mạnh lắm, nghe nói con bò uống một ly thôi cũng đủ lăn quay. Ây da, em chỉ có thể uống một chút thôi. Rượu này tôi có thể uống được một bình. Anh Tinh Việt, một mình uống 5 chai rượu mạnh mà không gục đấy. Lương Tinh Việt cười nói, 5 bình quá nhiều, tôi chỉ uống được 2 bình rưỡi thôi. 2 bình rưỡi, vậy nói anh là người có tửu lượng khá nhất ở đây cũng không quá chứ. Không phục cũng không được, tửu lượng của anh Lương thực sự rất được. Tuyết Mạn, sao không nói gì? Tôi không hiểu biết về rượu nhập khẩu lắm. Tớ nhớ hồi trước cậu còn làm bài luận về văn hóa rượu cơ mà, sao không hiểu biết? Ấy em quên mất, người mà Tuyết Mạn dẫn theo. Lục Phong đúng không, anh ta uống được chứ? Lâm Dung cười nói, thôi đi, không uống đâu có nghĩa là không có tửu lượng.
Thật không? Tôi từng nghe một câu là người càng vô tích sự thì càng không có tửu lượng. Xin lỗi nhé, tôi không cố ý nói anh vậy đâu, chỉ là nói đùa thôi ấy mà. Nghe nói vậy mọi người xúm nhau cười, tôi cũng không ngờ Lục Phong anh mắc cười như vậy. Lục Phong mặc giả ngu nói, xin lỗi, tôi thật sự không biết uống rượu. Anh tên Lục Phong sao? Thấy chưa? Người uống được 2 bình rưỡi như anh Tinh Việt. Mới là đàn ông chứ. Quá khen, thần rượu của quán bar này mới giỏi thật sự, tôi có may mắn quen biết, thành bạn của anh ta. Lưu Hạo Thiên mặt sùng bái nói, anh Tinh Việt ngầu vậy, một người như thần rượu mà anh cũng quen. Lúc đó thần rượu có thể uống một hơi 16 bình pháo hoa hoàng gia. Lúc đó có 10 mấy người thay nhau uống thi với anh ta, mà không thắng nổi, cuối cùng, anh ta thắng được một số tiền lớn. 16 bình, có người làm được cơ à, đây có phải chỉ là truyền thuyết không? Quản lý, tôi nói không nhìn nhầm mà, anh ta chính là người đó. Quản lý cúi đầu trước Lục Phong nói, thần rượu, không ngờ anh lại đại giá tới đây, quán nhỏ này không thể đón tiếp từ xa. Lục Phong mặt cười, vẫn bị nhận ra rồi. Cái gì? Ông nói anh ta chính là thần rượu. Lục Phong sao có thể là thần rượu? Các người có nhận nhầm không vậy, sao anh ta là thần rượu được? Phải đấy, người thà chết không chạm vào rượu sao lại thành thần rượu được? Quản lý nói, không thể nhầm được. Người này chính là khách VIP của chúng tôi thần rượu. Hạo Thiên hỏi Lương Tinh Việt, anh nói, anh là bạn của thần rượu, sao anh không quen Lục Phong? À há, chuyện này, dù gì tôi và thần rượu cũng là mấy năm trước rồi. Không nhớ rõ mặt cũng là bình thường mà. Lục Phong nghe vậy cũng tự thấy xấu hổ cho Lương Tinh Việt. Hôm nay lại làm quen thần rượu một lần nữa, cũng là vinh hạnh của Tinh Việt tôi. Phải rồi, tôi tra lại những bài viết về quán bar này. Nghe nói lúc đó thần rượu tự mình trả tiền cho 16 bình pháo trao hoàng gia, còn uống hết sạch. Nếu anh đã là thần rượu, sao hôm nay lại không tự mình mua rượu, chẳng lẽ lại không có bằng ấy tiền sao? Tuyết Mạn đứng lên đáp, đừng có nhầm, Lục Phong chỉ trông giống thần rượu thôi, mọi người đừng đùa nữa. Lưu Hạo Thiên vỗ vai Lục Phong, trông giống gì? Quản lý cũng đã nói rồi, anh ta chính là thần rượu. Tuyết Mạn cậu phủ nhận cái gì? Chẳng lẽ Lục Phong không mua nổi mấy bình rượu sao? Tuyết Mạn nghĩ, anh ta làm gì có tiền, không khéo anh ta không mua nổi mất. Tôi thấy, mua được rượu hay không phải tôi nói là được. Thần rượu giúp quán bar chúng ta, kéo được một lượng khách lớn, là khách quý của quán ta. Hôm nay, quán tôi xin được tặng 16 bình pháo trao hoàng gia, cho thần rượu và bạn bè cùng trợ hứng. Được rồi, dù gì cũng là pháo trao hoàng gia, tặng miễn phí thì cũng là rượu ngon. Cho tôi một ly Bloody Mary. Lục Phong, 3 năm rồi không gặp. Nhân viên quầy rượu nói nhỏ với quản lý. Vị khách bên này tặng anh một chai La Phai năm 82, để đại biểu cho tấm lòng cảm kích về chuyện năm đó. Phục Phong vẫy tay chào, đã lâu thế rồi, không ngờ có thể gặp cô ấy ở đây. Nghe vị khách kia tặng Lục Phong chai La Phai năm 82. Cả đám giật mình nói, rượu này đắt lắm đấy. Lục Phong, không ngờ anh lại quen được cả mỹ nữ giàu kia sao? Trùng hợp ấy mà, cũng chỉ là một người bạn thôi mà. Lương Tinh Việt vỗ tay, Lục Phong đúng là thâm tàng bất lộ. Lương Tinh Việt nghĩ, không ngờ cướp hết sự chú ý dành cho mình. Tuyết Mạn còn nhìn hắn nữa, đúng là thứ không biết tốt xấu. Mình cũng là khách hàng đã tiêu 10 tỷ ở bar này. Chẳng lẽ lại không so được với Lục Phong? Hội Hắc Hổ tiến vào bar, hôm nay nghỉ ngơi, lên rượu đi. Mấy tên cán bộ như Hội Hắc Hổ mà cũng đến bar, thì Lục Phong, chờ xấu mặt đi nhé. Các vị chơi hết mình nhé. Du Nhã, em không thoải mái sao? Có chuyện gì đâu. Đầu em hơi không dễ chịu lắm. Tôi biết rồi, vừa nãy trộn mấy loại rượu vào uống chung, người không quen thì hơi đau đầu. Lâm Dung hỏi, cậu không sao chứ? Cô ấy trông như sắp nôn ấy nhỉ? Lâm Dung hỏi Tuyết Mạn, phục vụ đâu? Sao không thấy ai đến? Du Nhã hơi khó chịu, Lục Phong, anh có thể ra quầy kia lấy giúp ít nước với thuốc giải rượu không? Lục Phong trả lời được rồi đứng lên. Cảm ơn anh đúng là người tốt. Xin chào, cho hỏi có nước và thuốc giải rượu không? Bạn tôi không được thoải mái lắm, xin anh nhanh chút. Cái này nên hỏi quản lý, chỗ tôi chỉ có bán rượu thôi. Chú mày là ai, dám chen hàng bartender đang phục vụ cho bọn tao đấy? Tôi đâu hề thấy mấy người xếp hàng. Túm áo Lục Phong nói, ông đây nói xếp hàng là xếp hàng, mày là cái thá gì mà dám hô tay múa chân trước mặt bọn tao? Lục Phong nghĩ, thì ra là Hội Hắc Hổ, phiền rồi, Tuyết Mạn đang ở đây, hiện tại không phải lúc ra tay. Mày có vẻ mặt gì đây? Không phục sao? Nắm đầu Lục Phong nện xuống bàn. Tuyết Mạn đứng lên, bên kia hình như xảy ra chuyện gì đó. Chết rồi, kia là người của Hội Hắc Hổ, ra tay rất thâm độc. Hạo Thiên nói, mọi người tốt nhất là đừng động vào, không thì rước phiền phức vào người đấy, giải rượu cho Du Nhã trước, tương đối quan trọng. Lương Tinh Việt gọi cậu phục vụ nói, lấy nước với thuốc giải rượu qua đây. Phục vụ đưa nước cho Du Nhã, không phải chứ, lấy có chai nước mà cũng có thể chọc vào đám người đáng sợ đó, Lục Phong cũng được nhỉ. Lục Phong kém cỏi như vậy, chắc không chủ động chọc phải phiền phức đâu.
Chỉ cần mày xin lỗi, không chừng bọn tao còn cân nhắc tha cho. Xin lỗi, là tôi không nghe theo các anh. Đây mà là xin lỗi sao? Này căn bản không nhận lỗi. Dám chơi bọn tao sao? Vừa định đám Lục Phong, thì Tuyết Mạn bảo dừng tay, các anh dám đánh người, tôi sẽ báo cảnh sát đấy. Cô em, con mắt nào của cô thấy tôi đánh người, vu khống sao, chúng tôi giận đấy. Trông cũng xinh xắn đấy, miệng nhỏ kia sao lại vu khống người khác. Bừa bãi vậy. Uống mấy chén với bọn anh nhé, rồi bọn anh tha lỗi cho. Bỏ bàn tay bẩn thỉu của anh ra. Sao đanh đá thế, anh thích tính cách mạnh mẽ này của em đấy. Cô em, uống mấy ly với bọn anh nhé. Khiến bọn anh vui thì mọi người đều vui. Trời ơi, mọi người mau đi cứu Tuyết Mạn đi. Phải đấy, tôi nên đi cứu cô ấy. Anh Tinh Việt, đó là người của hội Hắc Hổ, chúng ta không chọc vào được đâu. Vậy chúng ta chỉ có thể đợi thôi. Cút. Thằng danh này mày vừa nói gì? Tao nói, cút cho tao. Lục Phong lấy tay đẩy ra. Phá chuyện tốt của tao, mày đi chết đi cho tao. Tuyết Mạn thấy tên kia cầm chai rượu thì bảo Lục Phong cẩn thận. Lục Phong đỡ lấy, muốn tao chết, mày cứ thử xem. Chết tiệt sao tên này khỏe thế nhỉ, không rút ra được. Liền quay lại bảo đàn em đánh chết nó đi. Hai thằng xông lên, một tên bị đấm méo mặt. Tên còn lại Lục Phong cho một đạp vào ngực thổ quyết. Giờ sao tới mày lên rồi đó. Tao nhất định phải khiến mày trả giá, đập lấy cái chai trên tay. Lao tới, hôm nay mày phải chết ở chỗ này. Lục Phong gạt nhẹ cánh tay cầm chai rượu qua một bên. Tên đó liền đấm Lục Phong nhưng Lục Phong vẫn né được. Mày còn chiêu gì nữa? Tao xem mày trốn sao. Cầm chai nhào lên đâm Lục Phong. Thấy thế Lục Phong dùng chân đá thẳng vào mặt. Tuyết Mạn nói, Lục Phong, nếu không được thì anh xin lỗi đi. Anh không đánh lại được bọn họ đâu. Xin lỗi sao? Lục Phong cầm lấy chai rượu lên. Bóp nát chai rượu, chúng mày nếu muốn tiếp tục. Lục Phong tao sẽ theo đến cùng. Thấy Lục Phong tay không bóp vỡ chai rượu, Lượng Tinh Việt muốn đái ra quần nghĩ, thế này thì bóp chết người cũng nhẹ nhàng như không sao. Hôm nay chúng tao bỏ qua cho mày. Lần sau đừng có để chúng tao gặp lại. Tuyết Mạn nói, anh mau băng bó tay, máu thế này bẩn lắm. Lục Phong vừa ngồi vào bàn, thì Lưu Hạo Thiên đã nói, anh đi lấy có viên thuốc giải rượu mà cũng dây vào người của hội Hắc Hổ sao? Du Nhã thì thầm bên tai Tinh Việt, hội Hắc Hổ, trời ạ, vừa nãy Lục Phong đánh nhau với xã hội đen. Lâm Dung hỏi người trong bàn, chúng ta có bị báo thù không? Tôi sợ lắm. Chỉ thấy Lục Phong dùng khăn lau vết thương. Lương Tinh Việt nói, anh nên đi bệnh viện trước, mấy tháng nữa tốt nhất anh đừng nên ra ngoài, người của hội Hắc Hổ không đơn giản đâu. Tuyết Mạn đứng lên, các người có phải hơi quá rồi không? Lục Phong là do cứu tôi, chứ vốn không biết đánh nhau. Có nhiều cách để cứu em mà, đâu nhất định phải là đánh đấm. Lưu Hạo Thiên hùa theo Lương Tinh Việt, phải đấy, giải quyết vấn đề một cách hiệu quả mới là đàn ông chứ. Tuyết Mạn nói to, vừa nãy nếu không có Lục Phong, không biết tôi đã bị mấy người kia làm gì rồi. Thôi đi, là do tôi hấp tấp, đáng lẽ nên dùng cách tốt hơn. Thần rượu, anh bị thương rồi, ở đây có cồn và bông băng. Thế thì đưa cho tôi, các anh cũng chuẩn bị vật chất đầy đủ nhỉ. Quản lý gãy đầu nói, chuyện uống rượu gây sự cũng nhiều, vẫn nên chuẩn bị ít đồ sơ cứu, phòng khi cần gấp. Tuyết Mạn giật lấy bộ cứu thương, để tôi băng bó cho Lục Phong. Lục Phong thấy thế thì bảo không cần đâu, chỉ là vết thương nhỏ ấy mà. Không được, là do anh ra mặt dùng tôi, nên mới bị thương. Lương Tinh Việt nghĩ, chẳng phải chỉ là một thằng cục mịch thôi sao, hắn ta vốn chẳng có tư cách. Công ty tôi có chút việc, tôi đi gọi điện thoại tí. Lương Tinh Việt ra ngoài, nhìn trái nhìn phải thấy không có ai thì ấn số gọi. Anh báo, em là Tinh Việt, vừa nãy người của anh bị đánh. Anh thấy em báo tin cho anh như này, phải chăng? Ồ, còn dám đòi lợi ích với tao cơ à? Mày còn muốn làm ăn nữa không? Không phải, em nào có ý mạo phạm anh, tóm lại là anh mau tới đây đi. Lương Tinh Việt tắt máy và đi vào. Anh báo, có kẻ không nể mặt anh. Mày có đàn em còn bị người ta ăn hiếp đến dạng này, thằng phế vật vô dụng. Bị anh báo đã ôm bụng nói, do em vô dụng, làm mất mặt anh báo. Đi, đến quán bar, xem thử là thằng nào. Anh Tinh Việt, bàn công chuyện xong rồi sao? Chúc việc còn con ấy mà, lại còn báo cho tôi xử lý. Lưu Hạo Thiên giơ ngón cái lên, anh Tinh Việt bàn đều là chuyện lớn, không phải mấy chuyện vặt. Lục Phong nhìn về phía Lương Tinh Việt, trong khi Tuyết Mạn đang băng vết thương. Á, đau, ấy ra, nhẹ thôi, còn biết đau. Lúc băng bó còn ngây ra. À xin lỗi. Quản lý nói, anh báo, anh đừng giận thế. Người của tao bị động vào, mày bảo ông đây có giận không? Giạt sang cho tao. Đàn em của báo ca chỉ tay về phía Lục Phong nói, chính là nó, chính hắn đánh các anh em. Lương Tinh Việt che miệng cười, Lục Phong, mày cứ chờ nhập viện đi. Lục Phong vẫy tay chào anh báo. Thấy người đứng trước mặt là Lục Phong, báo ca tự tát vào mặt mình mấy cái. Cả đám người ngơ ngác không hiểu xảy ra chuyện gì, nhất là Lương Tinh Việt. Phong ra, là do đàn em của em không có mắt, mạo phạm đến anh.
Sao anh báo phải cúi người với hắn? Chẳng lẽ Lục Phong là đại nhân vật nào đó? Nó là ai, có tư cách gì mà khiến anh dập đầu? Anh báo để đầu đàn em xuống, mày nói liên thiên ít thôi, còn muốn giữ mạng thì nghe lời tao xin lỗi đi. Xin lỗi. Xin lỗi. Lục Phong nói, đều do hiểu lầm cả ấy mà. Lục Phong lấy trong túi ra một cái thẻ nói, mọi người đều là bạn bè. Lục Phong bất tài, mời các vị hội hắc hổ mấy chai bia lạnh vậy. Quản lý mặc ngại nói, Phong thiếu, sao tôi dám thu tiền anh chứ, rượu nước ngày hôm nay, tôi miễn phí cho anh hết. Tôi sẽ ra tuyên bố chính thức, về sau thần rượu Lục Phong tới quán, rượu anh gọi đều miễn phí. Du Nhã Mặc ngạc nhiên, cái gì? Miễn phí toàn bộ sao? Lâm Dung quay sang hỏi Tuyết Mạn, sao Lục Phong lại quen biết mấy người này nhỉ? Tôi cũng không biết. Sao anh báo lại khép nép với một thằng phế vật như Lục Phong nhỉ? Sao mọi sự chú ý đều bị hắn ta cướp hết? Du Nhã, tâm trạng anh không tốt, rót rượu cho anh. Em xin lỗi anh Tinh Việt, tay tôi tê rồi, phiền anh tự rót lấy. Cái gì? Vừa nãy cô còn tranh phần rót rượu cho tôi mà. Tôi có sao? Sao tôi không nhớ nhỉ? Du Nhã đứng lên, đi tới gần Lục Phong nói, lúc nãy em uống say nói linh tinh hơi nhiều, anh đừng trách em đấy nhé. Đưa ly mời rượu Lục Phong. Tôi nói rồi, hôm nay tôi không uống rượu. Du Nhã, Mặc ngại ngùng, nhìn trí nhớ của em này. Vậy Lục Phong anh có để ý việc về sau, có nhiều thêm một cô em gái nuôi không? Nhà em không có anh em ruột, vẫn luôn mong muốn có một người anh trai yêu thương chiều chuộng mình. Lục Phong choàng vai Tuyết Mạn nói, em gái sao? Tuyết Mạn là em vợ tôi, cũng chính là em gái tôi. Cảm ơn Tuyết Mạn, đã thay anh băng bó vết thương. Anh nói cái gì cơ? Tôi không thèm anh cảm ơn. Cho nên, cô còn chuyện gì nữa không?